Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào tiếp phần bút trong Photoshop. Thì để muốn đi được cái bút trong Photoshop thì hôm nay chúng ta sẽ có những cái thuộc tính như sau. Các bạn sẽ ấn vào Open cho mình. Trong cái vấn đề về Open thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là chúng ta sẽ có những cái bút của chúng ta như sau. Ví dụ tôi sẽ để về một cái trạng thái. Này có Hường không? Ok, chúng ta sẽ tắt mic đi. Rồi kéo xuống. Chúng ta sẽ chọn vào ổ E và chúng ta chọn vào một thư viện ảnh tư liệu này. Sau đó thì ánh sáng này, sau đó thì các bạn sẽ có một cái thuộc tính ảnh. Ở đây thì các bạn sẽ có rất là nhiều những cái thể loại ảnh khác nhau và chúng ta có thể lựa chọn. Đấy nhá. Ok, các bạn nhìn vào đây. Để muốn làm ra một tấm ảnh thì các bạn sẽ phải có những cái chiêu thức và chúng ta sẽ có cái cách là bút của chúng ta được áp dụng gì. Ví dụ như trong trường hợp này thì tôi có một cái bút đầu tròn mà các bạn đã biết rồi. Đây ạ, cái bút của chúng ta có thể đầu tròn như này. Để chúng ta kéo lên đầu tròn và đầu nhòe. Rồi, thì các bạn biết cái đầu tròn và đầu nhòe thì ở đây nó sẽ lợi dụng trong cái giá trị là chúng ta sẽ làm ra ví dụ như là bút tạo ra mưa, rồi tạo ra tuyết. Đó, vậy thì ok, vậy thì hôm nay chúng ta sẽ học về hai thuộc tính là tạo ra mưa, tạo ra tuyết bằng cách nào thì chúng ta tích vào đây. Nhìn chưa? Ok, để muốn tạo ra tuyết rơi thì cái việc bông tuyết của chúng ta thì chúng ta sẽ phải giữ phím Alt và chúng ta thu nhỏ xuống. Thu nhỏ xuống thì các bạn nhớ cho tôi là cái bút của chúng ta là màu trắng và chúng ta tích vào đâu thì chắc chắn là phải là một layer mới và tôi tích vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ là những cái chấm như thế này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã hiểu được cái chấm rồi thì các bạn nhớ là khi đã vào mùa đông thì chắc chắn là cái tông màu nó sẽ lạnh. Và tông màu lạnh thì chúng ta sẽ phải chỉnh bằng cách nào thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây nó có rất nhiều kiểu để chỉnh cho cái tông màu lạnh nha. Cách số 1 là các bạn sẽ chơi một cái trò như sau là các bạn sẽ chọn thuộc tính về cái màu đó cho tôi. Và lúc này thì chúng ta sẽ chơi một cái việc như sau là chúng ta sẽ chọn vào Windows và chúng ta chọn vào một cái kênh màu. Được chưa? Channel. Các bạn sẽ chọn vào cái kênh màu thì ở đây nó sẽ có những cái kênh màu cho các bạn là màu red và màu green và màu blue, bởi vì là thường thường là khi mình blend màu ấy thì mình sẽ dùng trong cái hình thức này nhá, và RGB là tổng hợp của ba màu nó sẽ ra được cái này cho các bạn. Thì lúc này các bạn nhớ cho tôi là ở đây chúng ta sẽ có một cái màu đó là màu green là màu xanh lá cây và đây là màu xanh tượng trưng cho cái màu xanh ở giữa của chúng ta, thì chúng ta có copy cái màu này và trộn lại với cái màu xanh xanh dương, thì hai cái màu này trộn với nhau thì nó sẽ tạo ra màu gì thì các bạn nhìn vào đây cho tôi thì nhìn này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái màu xanh lá cây của chúng ta đây và màu xanh này của chúng ta đây trộn vào lên đây thì nó sẽ trở thành màu xanh biếc như thế này. Tất nhiên nó giữ màu xanh lá cây thì hai cái màu này nó tạo ra những cái màu nó sẽ tạo ra sắc lạnh nhiều hơn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ Alo. hiểu nè. Ok. Để muốn làm được điều đấy thì rất là đơn giản là chúng ta chỉ cần chọn vào cái công cụ này và chọn vào Ctrl A. Có nhiều bạn này khi bật vào đây bảo là thấy ơi nhưng cái của em nó là đen trắng thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có lệnh edit và chúng ta chọn vào phấn biểu tượng là Ctrl K. Thì trong cái phần Ctrl K nó sẽ ra cho các bạn một cái hệ thống cho các bạn như này. Interface của chúng ta đây nó sẽ có kênh màu là sâu này, các bạn sẽ nhìn thấy sâu kênh màu ra thì chúng ta tắt bỏ cái này đi thì nó sẽ không còn trở lại cái định dạng theo kiểu như là nó là đen trắng là màu nữa mà nó là đen trắng. Các bạn hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Bật lên, tắt đi, bật lên, tắt đi. Ok, hiểu cái này chưa cả nhà ơi? Dạ hiểu. Ok. Thì khi mà các bạn nhớ cho tôi là khi mà chỉnh màu lạnh hay màu nóng thì các bạn nhớ cho tôi là bạn sẽ phải chỉnh làm sao cho bối cảnh của cái không gian ảnh của chúng ta phải lạnh đi. Đấy. Thì lúc này tôi tạm thời tôi sẽ nhân bản là cái này làm 2 bằng Ctrl G để cho các bạn biết là chúng ta sẽ có sự thay đổi nhé. Chưa? Chúng ta chọn đối tượng và gắn vào Ctrl G. Sau khi chọn vào Ctrl G xong tôi chọn vào Windows và tôi chọn vào kênh màu. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái kênh màu của chúng ta nó sẽ có kênh green là màu xanh lá cây, Tuấn và Ctrl A. Ctrl C, Ctrl C là copy và sau đó thì sang bên kênh blue thì tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Thì lúc này cái màu xanh của chúng ta giảm
giảm nhá, thì vàng màu xanh giảm thì vàng sẽ tăng, bởi vì liên quan đến cái việc mà sau này khi mà các bạn làm thì các bạn phải hiểu là tương phản màu là gì để chúng ta hiểu được bản chất là tại sao chúng ta cộng với nhau nó lại sẽ ra điều này. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ lên đây, thì lúc này cái kênh màu nó sẽ thay đổi rồi. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Alo. Dạ thấy. Ok, vậy thì đây là một tông màu nào khiến cho cái sắc lạnh của chúng ta nó tốt hơn. Đây ạ, nhìn thấy chưa? Và các bạn sẽ xem trước và sau của tôi. Đấy, trước và sau. Cái kênh màu hồng đã trở thành vàng rồi, bởi vì nó thêm vàng vào. Còn tất cả màu xanh lá cây nó trở thành xanh dương, xanh ngọc bích. Đó. Rồi, sau khi đã chọn xong được cái này xong thì bắt đầu chúng ta mới làm một cái thao tác tiếp theo, đó là tạo ra tuyết rơi. Tuyết rơi bằng bút B, và bút B lúc này thì các bạn sẽ nhớ là tôi vẽ ra đây là bút liền mạch này. Thì trong cái bút của chúng ta nó có một cái hệ thống được gọi là F5. Các bạn nhớ nhá. F5 chính là bảng điều chỉnh về bút, chính là phần setting của nó. Thì trong cái bút của chúng ta nó độ size là to nhỏ chính là cái này này. Các bạn kéo lên đây thì nó to ra, và kéo xuống đây thì nó nhỏ đi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Bước số 2 là các bạn sẽ nhìn thấy cái hard disk của chúng ta là 0 là nhòe, và kéo đến 100 chính là cứng. Và spacing là giá trị là cái độ đầu hút của chúng ta sát lại hay là giãn ra, nó là những chấm như này. Đây, tôi kéo cho bạn xem. Ok, cả lớp mình hiểu cái đoạn này chưa đã? Alo. Dạ hiểu. Rồi, vậy thì sau khi mà chúng ta hiểu được bản chất nhé, các bạn nhìn thấy này chưa ạ? Đấy, chúng ta giãn ra như thế nào, đấy là việc của chúng ta. Và sau khi giãn ra rồi thì cái bút đầu tiên mà chúng ta tích vào đó là bút tip shape, thì nó sẽ có cái thuộc tính là size, rồi hard disk, rồi spacing là giá trị mà chúng ta điều chỉnh nha. Rồi, cái thuộc tính thứ hai cái rất là quan trọng đó là shape dynamic, là chỉnh cái đầu bút của chúng ta to nhỏ. Có nghĩa là tất cả đầu bút là đang đều nhau, thì tôi sẽ tích vào đây thì nó sẽ chỉnh được độ to nhỏ của đầu bút của chúng ta. Tích vào đây một cái thì cái size jitter này của các bạn chính là độ to nhỏ đây ạ. Đó, các bạn sẽ kéo này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi, nó có nhỏ rồi. Sau khi có to nhỏ rồi thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chúng ta muốn cho nó, tại vì do là tuyết thì nó phải lan tỏa là bên trái bên phải của các bạn, thì các bạn sẽ phải làm một cái thao tác như sau. Đây ạ. Ok, chúng ta sẽ cho nó xuống một tí, ấn vào dấu trừ, chọn vào đây, được chưa? Rồi, thì lúc này các bạn sẽ ấn vào scanning này, các bạn sẽ kéo cái phần này đi thì nó bay lên trên bay lên dưới này, nhìn chưa? Và lúc này khi bạn vẽ ra thì nó sẽ tự bay. Các bạn có nhìn cái dạng này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok, rồi tiếp tục nhá. Sau khi đã làm xong được tiêu chí rồi bay lên trên bay lên dưới rồi, thì chúng ta sẽ có một cái là cho nó nhiều lên, hay chúng ta sẽ có một cái thuộc tính tiếp theo nữa là cái hạt tuyết thì nó không thể đều nhau được, nó có xa có gần. Xa thì mờ và gần thì rõ, nên là chúng ta chọn vào transfer là chỉnh độ xa gần. Ba yếu tố này là ba yếu tố cực kỳ quan trọng trong cái phút bút của chúng ta. Và lúc này chúng ta kéo đây thì tự khắc nó sẽ tạo ra xa gần cho các bạn, và lúc này thì chúng ta chắc chắn là có tuyết rồi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nhưng trước khi có tuyết thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ phải có những cái cách thức làm cho cái tấm ảnh của chúng ta nó có thể sắc nét lên, đậm màu lên, hoặc là như thế nào đó để chính và phụ thì người ta có rất nhiều kiểu để cho các bạn. Ví dụ các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần góc ảnh này của chúng ta thì chúng ta có một cái lệnh như sau, là khi chúng ta ấn vào Ctrl G và Ctrl G lên lớp thứ 3, và chúng ta sẽ nhân bản này thì chúng ta chọn hòa trộn đầu tiên. Hòa trộn lúc này thì chúng ta sẽ hòa trộn làm, thứ nhất là làm sáng ảnh, thì cái biểu tượng sáng sẽ sáng lên rất là nhiều. Sau đó bạn này ấn vào Ctrl G thêm một lần nữa cho tôi, thì lúc này tôi lại sáng nữa, thì tôi chọn multi làm tối màu lên, thì lúc này chúng ta sẽ tạo ra mỗi cái tiêu chí này 50. Thì lúc này tấm ảnh của bạn sắc độ nó sẽ đẹp hơn, bởi vì một cái là nọc sáng, một cái là nọc tối. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ kiểm tra ảnh trước và sau, để trước sau. Đấy, các bạn có nhìn thấy thấm độ không? Alo. Dạ thấy. Đấy, thấy chưa? Thì đây là một trong những cái cách mà người ta làm. Và sau khi đã làm xong thì bắt đầu người ta sẽ xử lý thêm một cái công đoạn nữa rất là hay cho các bạn, đó là chúng ta sẽ chụp toàn bộ màn hình, bằng Ctrl Shift bạn E. Ctrl Shift bạn E là chụp màn hình, nó chính là cái ảnh bước quan trọng cuối cùng là như này này. Thì lúc này các bạn nhớ cho tôi ở đây nó có những cái bút, ví dụ như đây là cái bút của chúng ta là tuyết thì tôi không nói nhá, nhưng mà trước khi xử lý này tôi sẽ chọn vào phím Y ngắn, tôi chọn vào cái màu chỗ này.
Đó, màu chỗ này, này. Đấy. Sau đó tôi chọn là bút B thì đây là xử lý phần xa gần của chúng ta một cách chủ động. Chúng ta có thể chọn cái áp lực này là follow rơi tầm khoảng 10 năm. Đó, và sau đó thì chúng ta sẽ phóng to lên. Ở trong quá trình khi phóng to thì bạn có thể tô thẳng trực tiếp vào đây. Ví dụ như tôi tô vào đây này. Đấy. Tại vì sao tô như này thì các bạn sẽ nhớ là cái đầu bút của chúng ta thì có thể chọn một cái khác. Ví dụ bạn chọn vào đây cho tôi và có thể lập ra một layer mới và chúng ta tô màu như này. Đấy, các bạn nhìn đi chưa? Và thu nhỏ lại để chúng ta tô màu để làm sao để cho nó không bị tranh chấp hình chính của chúng ta. Đấy, chỗ này chúng ta sẽ tích vào đây để cho nó nhạt dần đi. Đấy, ok, và dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng vào đây, và B của chúng ta lại tích vào đây một điểm nữa. Đấy, mục tiêu cuối cùng là chúng ta sẽ không bị lấn át những cái hình chính của chúng ta thôi. Rồi, phần thứ hai đấy là chỗ này đã được rồi, nhưng chỗ này thì chúng ta cũng có thể sử dụng bằng Y ngắn và chỉ thẳng vào đây là màu, và B của chúng ta thu nhỏ lại đầu bút để chúng ta có thể tô đây là những cái chỗ vị trí mà chúng ta có thể làm cho nó đẹp hơn. Đấy, không bị tranh chấp của chúng ta là rất là quan trọng. Được chưa? Rồi, còn phần nhấn nhá thì sau này chúng ta còn có nhiều kiểu nữa, nhưng mà Y ngắn chúng ta tích vào đây một cái, B chúng ta tích vào đây để chúng ta sẽ bớt những cái phần chi tiết nó bị quá gắt lên trong cái tấm ảnh của chúng ta để chúng ta tạo ra xa gần nhé. Đó, các bạn nhìn chưa? Y đây, B vào đây chúng ta sẽ tô vào đây. Đó, rồi Y vào đây chúng ta chọn vào đây và B. Rồi, chúng ta chọn vào đây Y, B. Rồi, chúng ta chọn vào đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần ảnh chính và phụ của chúng ta rất là dễ dàng đây, trước sau đấy. Thấy chưa? Chúng ta sẽ tạo ra cái khoảng xa gần cho chính cái tấm ảnh của chúng ta một cách rất là dễ dàng như vậy. Rồi, sau khi đã làm xong được cái tiêu chí rồi thì bây giờ cái bước cuối cùng của chúng ta là chúng ta chọn về bút B, và bút B lúc này thì chúng ta chọn vào cái bút B chúng ta đã setting, ví dụ như này. Và tôi sẽ ấn F5 để tôi điều chỉnh lại bằng cách như sau. Đầu tiên là tôi ấn Shape Dynamic là giãn đầu bút này. Ok. Và tiếp theo là ấn vào đây. Bút tiếp shape là có size, có hard disk và có spacing. Shape Dynamic là tôi sẽ chỉnh vào đây nó có độ to nhỏ, và scanting là bay lên trên là bay xuống dưới, và transfer thì tôi sẽ chọn cho nó xa gần. Rồi, sau khi đã có xa gần xong thì bây giờ cái việc còn lại của các bạn là tôi sẽ vẩy ra, thì nó sẽ là một cái màu, đó là màu trắng tinh. Và cái màu này thì bạn nhớ cho tôi thông số toàn bộ là 100 hết, và tôi vẩy vào đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Và cố gắng làm sao khi mà vẩy ra thì những cái biểu tượng của các bạn nó sẽ phải làm sao? Đấy, các bạn có thể tạo ra những hạt lấp lánh. Ok, đấy, có nghĩa là chúng ta có thể có những cái tuyết rơi theo kiểu như này. Tông màu nó phải lạnh nhé. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi, vậy thì việc đầu tiên là làm ra một cái tấm ảnh ấy, và chúng ta có thể ấn F12. Với cái tông màu lạnh như này thì chúng ta cũng có thể áp dụng thêm một cái kênh màu nữa, đó là kênh màu về có 2 sắc độ thôi, có dạng lap color. Các bạn sẽ chọn vào image cho tôi, và ở đây thì chúng ta sẽ chuyển cái đuôi của nó thành lap nhé. Màu lap color này chỉ có 2 màu thôi. Và cái này nó rất hay ở đây, khi mà chúng ta tích vào đây thì nó lap color thì chưa có hiện tượng gì xảy ra cả. Nhưng lúc này thì chúng ta chọn vào biểu tượng là window và chúng ta chọn vào kênh màu, thì cái sắc độ màu của đối tượng chúng ta sẽ tươi hơn rất nhiều. Lúc này lap color của chúng ta đây chúng ta có màu A và màu B, và màu A của chúng ta là màu các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ có màu hồng và màu xanh dương, nhìn ạ. Và cái màu thứ hai của chúng ta là màu vàng. Nếu tôi cầm cái màu này mà tôi trộn lên màu thứ hai của tôi đây ạ, nó có 3 loại màu nhé. Màu số 1 là Ctrl 3 là đen trắng này, màu thứ hai là lap color là màu đỏ và xanh dương này, màu thứ ba là màu vàng này và xanh này. Vậy thì lúc này chúng ta chọn vào Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy, thì ở đây nó sẽ có một cái màu gọi là màu xanh dương cho các bạn. Sang bên này thì nó lại paste thêm vào cái màu này là xanh lá cây. Vậy thì cái màu xanh lá cây của bạn nó trở thành màu xanh biếc ở chỗ này này, nhìn chưa? Phải nhìn chỗ này chưa?
đây nha, chỗ xanh này nha, xanh dương nhá, chuyển sang chỗ này là chính là màu vàng này thì nó trở thành xanh lá cây, nhưng cộng thêm với cái màu xanh dương này nữa thì tự khắc nó sẽ trở thành màu xanh ngọc bích giống như vừa rồi, nhưng cái sắc độ màu nó sẽ tươi hơn rất là nhiều. Ctrl A, Ctrl C và chúng ta sẽ sang bên này và chúng ta ấn vào Ctrl V. Với Ctrl V xong nhảy thì các bạn sẽ nhìn thấy cái này độ này nó sẽ trở thành xanh dương nhiều hơn rồi. Ok, và lúc này chúng ta quay trở lên thì các bạn sẽ nhìn thấy. Ok, các bạn nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Màu tươi hơn hẳn luôn nhé. Thì với những cái cách này các bạn có thể áp dụng cho những cái ảnh của chúng ta là màu sẽ rất là tươi luôn theo cái cách này. Và tất nhiên đối với nhiều bạn thì người ta có thể có nhiều cái cách để xử lý làm cho nó đẹp hơn, nó tốt hơn được nữa. Với cái kiểu này thì các bạn sẽ thoát ra và sau khi làm xong rồi bạn sẽ chuyển về hệ màu của chúng ta, đó là chọn vào mode và chúng ta trở về RGB như bình thường. Và sau khi chọn vào RGB như bình thường thì bạn có thể thử thêm một lần nữa là bạn có thể chọn vào đây là Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang bên này Ctrl V nữa thì xem cái màu này của chúng ta nó đấy thì nó chỉ được như này thôi nhá. Nhưng bình thường thì các bạn sẽ thấy là khá là tươi rồi, thì chúng ta chỉ việc làm sao chúng ta chọn vào đây và Ctrl G này, được chưa? Ok, các bạn đợi mình một tí xem nhá. Ok, các bạn sẽ nhớ một điều rằng là sau khi đã có được cái ảnh này thì chúng ta cũng tương tự như vậy, là chúng ta sẽ dùng một cái phương pháp như sau: Ctrl D, Ctrl G nhá. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn sẽ hòa trộn, đầu tiên là làm sáng ảnh. Làm sáng ảnh có nghĩa là gì? Màu tối sẽ bị triệt tiêu. Màu tối sẽ bị triệt tiêu. Và sau khi màu tối bị triệt tiêu rồi thì chúng ta lại ấn vào Ctrl G lên một lớp nữa, thì cái màu lúc này thì mình lại là chọn là làm tối ảnh thì màu sáng lại bị triệt tiêu. Vậy thì một cái là tăng sáng nha, ví dụ tăng sáng, một cái là tăng tối, thì các bạn sẽ nhớ là hai cái này để phần trung gian nó sẽ biến mất. Nên là chính vì vậy mà cái câu chuyện này chúng ta cứ chọn vào giá trị như sau là 50% thôi, và cái này của chúng ta là 50% rồi đó nhá. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tấm ảnh của chúng ta nó đã khác rất nhiều rồi đấy, các bạn nhìn chưa, độ thắm lên một độ đó. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến một cái tiếp theo, một cái nữa cho các bạn, đó là chúng ta sẽ dùng cái bút của chúng ta. Chúng ta chọn vào bút là tuyết rơi rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ làm hệ thống đó là mưa rơi. Ok, các bạn sẽ ghi mưa rơi cho tôi. Alo, chúng ta sẽ làm mưa rơi. Để muốn làm mưa rơi thì việc đầu tiên là các bạn cũng chọn một cái bút cho thầy, đó là ấn vào bút B. Và tất nhiên là các bạn sẽ chọn cho thầy một cái giá trị như sau, đó là điều chỉnh cái đầu bút. Các bạn nhớ nhé, điều chỉnh đầu bút. Điều chỉnh đầu bút bằng cách nào? Điều chỉnh đầu bút thì cũng giống như tất cả những đầu bút khác thôi. Mình sẽ dùng một cái phương pháp như sau. Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào setting nhá. Chúng ta chọn vào setting. Nào F5. Chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta ấn vào F5 là B. B lúc này chúng ta sẽ chọn vào một cái đầu bút bình thường, được không ạ? Rồi, sau khi chọn vào xong thì các bạn ấn vào F5 giúp tôi. Và sau khi chọn F5 xong thì các bạn chọn tiếp theo đến một cái công đoạn nữa, đó là chọn vào bút tip shape để chúng ta giãn cái đầu bút ra. Và nhớ một giãn vào đầu bút ra xong thì các bạn sẽ nhớ là chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác tiếp theo trong cái phần bút tip shape đó. Đó là chúng ta sẽ kéo bẹt cái đầu bút lại. Kéo bẹt đầu bút lại thì chúng ta mới có được tiêu chí đó nha. Alo, cả lớp mình có nhìn thấy cái đoạn này không nhỉ? Dạ thấy. Ok, thì lúc này thì các bạn sẽ kéo bẹt này xuống như này này. Đó, cái bẹt này xuống và chúng ta xoay cái đầu bút ra. Ví dụ đây là 1 thì sao? Và chúng ta sẽ xoay về 90 độ thì tự khắc nó sẽ đánh theo chiều dọc. Và tất nhiên là cái spacing là giãn cách giữa cái đầu bút thì nó sẽ như này này. Đấy, tạo những cái vạch như này. Và lúc này sau khi đã có vạch xong thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta chọn vào Shape Dynamic là độ to nhỏ, thì chúng ta sẽ kéo đây thì tự khắc nó tạo ra những hạt mưa to nhỏ. Nó có rất nhiều cách làm mưa nhưng mà đây là một trong những cách thôi, nhưng mà đây là cách làm bằng bút. Sau đó để chúng ta chọn vào Scanting và chúng ta sẽ cho nó bay lên trên xuống dưới. Đó, cả lớp mình nhìn thấy cái loại này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ chọn vào transfer cho tôi là xa gần cho cái đầu bút của mưa. Sau đó thì chúng ta sẽ vẩy mưa thôi.
Đó, chúng ta tắt bỏ đi và chúng ta sẽ lập ra một layer mới, và cái này thì màu trắng rồi chúng ta sẽ vẩy đây. Đó, các bạn nhìn nhá. Ok, và chúng ta sẽ vẩy cho nó nhiều hay ít là tùy thuộc vào của chúng ta thôi. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu thôi. Alo, rồi thì các bạn sẽ nhớ là cái đầu bút của chúng ta nó có rất nhiều loại để chúng ta có thể làm được. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến phần thứ hai của chúng ta, nó gì? F5. Chúng ta sẽ ấn vào F12 để quay trở lại góc ban đầu. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở về với cái đầu bút của chúng ta là gan cho no, và chúng ta sẽ thuộc tính là tạo ra những cái phiên bản. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng thư viện ảnh. Sau đó thì chúng ta chọn vào thiên nhiên. Các bạn sẽ thấy là trong thiên nhiên của chúng ta thì nó có rất nhiều những yếu tố, có thể là màu trời xanh hay là cái gì đấy tùy các bạn, thì các bạn có thể chọn lựa cho mình, có thể làm màu trời xanh như bình thường được đây. Và đây là một tấm ảnh của chúng ta, thì các bạn nhớ nhé, trong những tấm ảnh này cái việc mà sắc độ nó chưa chuẩn thì các bạn có thể dùng một cái phương pháp rất là hay trong cái việc mà chỉnh màu của chúng ta, thì nó sẽ có một cái lệnh là image và chúng ta chọn vào adjustment và chọn vào Ctrl L. Ctrl L chính là căn chỉnh cái độ về sắc độ cho một tấm ảnh của chúng ta, là khi mà chúng ta chụp chưa chuẩn mà chúng ta có bị sao đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong tấm ảnh nó đang thiếu sáng. Lý do rất là đơn giản. Trong cái tấm ảnh thì thường nó sẽ gồm có 3 cái màu như sau đó, bên này thì gọi là màu đậm, bên này thì gọi là màu trung gian, và đây là màu sáng. Và cái màu sáng của chúng ta, cái biểu đồ thì nó đi thấp xuống như này thì có nghĩa là chỗ này chúng ta đang thiếu sáng này. Các bạn có nhìn đoạn này của tôi không nhỉ? Dạ thấy. Alo. Đồng thời sau khi mà các bạn thiếu sáng rồi thì các bạn sẽ phải làm thêm một cái thao tác nữa, là tại vì cái màu trong thiết kế của chúng ta gồm có rất là nhiều loại màu, nên là các bạn sẽ sổ xuống ở đây nó có màu red, màu green và màu blue, thì chúng ta muốn chỉnh sáng được, có cân bằng sáng của một tấm ảnh thì bạn phải chọn cả ba. Ví dụ chọn red này thì bạn sẽ nhìn thấy thiếu sáng này, tiếp theo green cũng thiếu sáng, hoặc thậm chí là còn thiếu tối này, là màu xanh lá cây đấy. Đấy, thiếu tối này, thiếu sắc độ này, xong blue này, đấy có nghĩa là cái biểu đồ nó chỉ đi từ đây mà rõ ràng là đậm nó phải từ đây cơ. Nhìn thấy chỗ này chưa? Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa? Và đây là thiếu sáng chỗ này này. Đó, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu theo. Ok, vậy thì để muốn làm được điều đó thì chúng ta sẽ chọn vào, để muốn cân bằng được cái giá trị về tấm ảnh của chúng ta một cách nhanh nhất thì chúng ta chọn vào option. Ở trong phần option thì các bạn sẽ nhớ là ở đây nó sẽ có đây này, và light color và dark color là giá trị đen trắng, có nghĩa là nó sẽ kéo cái vị trí sáng tối của chúng ta về ban đầu. Đấy, nhìn thấy ảnh của chúng ta trong chưa? Alo. Dạ thấy. Alo. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là trước khi chỉnh ảnh thì phải đưa về cái giá trị về cân bằng đã. Chúng ta ấn ok nha. Ấn ok này thì cái sắc độ nhá, các bạn sẽ nhìn thấy Ctrl L lại một lần nữa thì các bạn sẽ nhìn được là cái kênh màu của chúng ta nó đã làm sao. Đấy, nó cũng đã đủ hơn, green cũng đủ hơn, sau đó là blue đủ hơn nha. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Ok. Và sau khi mà đã chọn xong này thì bây giờ lại giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn, bạn có hai cách, một là bạn làm sáng, hai làm tối, đúng không? Thì đúng là cái bút này của chúng ta nó đầu tiên là trước khi làm thì các bạn thường là chụp ảnh nó chưa được trong. Bây giờ làm nào để cho nó trong và tôn lên thì chúng ta có thể dùng bút y ngắn và chỉ chọn vào chính cái màu xanh này, và chúng ta sẽ lập ra một layer mới, và layer mới này chúng ta dùng bút B. Theo thông lệ bình thường thì các bạn cứ chọn thẳng vào bút B đó và tô thẳng trực tiếp vào cái màu này cho tôi. Thì đấy, các bạn nhìn thấy tô chưa? Và tất nhiên tô như này thì nó lại làm sao? Nó sẽ gây một trường hợp là nó không giống thật. Ok, vậy đi. Nhưng trong trường hợp thứ hai là để muốn bút mà thay đổi màu cho nó màu tươi, đặc biệt cái này áp dụng cho du lịch này, áp dụng cho một số sản phẩm như đồ ăn, biết các thứ thì hay dùng cái này. Chúng ta sẽ sổ xuống và chúng ta chọn vào overlay. Overlay là màu tươi này, nhìn chưa? Đây là nói đúng cách là theo gọi là bình thường mọi người hay dùng gọi là màu tươi, nhưng mà thực sự đây là lọc ghi nên tôi sẽ tô vào đây. Cái màu này của chúng ta thiên về màu sáng thì nó sẽ là làm cho sáng ảnh, nên tôi sẽ cầm vào màu xanh lá cây tô vào đây thì lại sáng hơn này. Các bạn nhìn nhá, cũng là một cái màu đấy nhá, nhưng mà này các bạn nhìn này, các bạn có thấy là cùng là vừa đầu một cái màu của tôi chọn đây thì tô vào đây thì lại tối không? Các bạn có nhìn thấy tối không ạ? Alo. Dạ thấy. Nhưng mà khi mà chúng ta chỉ cần sáng hơn một tí thôi, bởi vì đây là giá trị của màu ghi tươi hơn màu ghi 50%,
thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi tích vào đây một cái và tôi chọn vào overlay này, nhìn thấy chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi tích vào đây, thì cái chất liệu cây cối của tôi sẽ tươi hơn rất là nhiều. Các bạn nhìn chưa? Ok, tôi tô như này nó sẽ đều hơn về màu này. Các bạn nhìn chưa? Đó, các bạn thấy không? Đúng. Dạ thấy. Đấy, và tất nhiên là chúng ta sẽ chỉnh lại cái này để cho nó tươi hơn, thảm cỏ nó xanh hơn. Đấy, ví dụ chỗ này thì cũng phải xử lý lại chẳng hạn. Cái đấy để tính sau, được chưa? Rồi, có nghĩa là thực ra đây là một cái mục đích để làm cho cái ảnh của chúng ta trông nó tươi tắn hơn rất là nhiều so với cái thiết kế của chúng ta. Được chưa? Đấy, được chưa? Rồi những thảm cỏ cái này thì các bạn cũng tô cho nó làm sao nó tươi hơn rất là nhiều những cái việc mà vừa rồi chúng ta vừa làm đó. Ok, tại ánh nắng chiếu xuống chúng ta phải làm nhanh. Và tất nhiên là sau khi đã làm xong này thì bạn có lại đập ra một layer mới y ngắn, và bạn có thể chỉ thẳng vào đấy cái màu này cho tôi, và cái màu này thì tôi sẽ chọn nó màu tươi hơn tí. Ok, và lúc này tôi cũng chọn vào overlay để làm sao tươi màu, và tôi chọn vào bút bê như bình thường. Và lúc này cái bút của chúng ta tô thôi. Đấy, nhìn chưa? Thấy này, nước trong xanh hơn. Nhưng khi vào đây thì tôi muốn rằng chỗ này nó phải tối thêm một tí để cho nó trong hơn nữa, thì tôi sẽ làm một cái phương pháp như sau, là tôi sẽ thiên về đó là màu xanh đậm chỗ này, và tôi sẽ chọn vào đây tôi tô này. Được chưa? Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi lập ra một layer mới và chúng ta tô vào đây. Overlay. Đấy, tô vào đây thì các bạn nhớ là cái từ tốn của cái việc bút này của chúng ta nó có, nên là chúng ta có thể tô để là nhấn nhá cái ảnh của chúng ta. Đấy, vậy thì trong cái thiết kế của chúng ta thường thường cũng sẽ bị gặp những trường hợp này. Muốn chỗ nào tối, muốn chỗ nào sáng, muốn chỗ nào tươi màu thì các bạn có thể dùng cái phương pháp này của tôi. Được chưa? Ok, chúng ta chọn vào đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy, thì đấy là cái cách thức mà của chúng ta có thể làm. Đấy, các bạn nhìn thấy ảnh chưa? Alo, ảnh trước sau. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu thầy. Rồi, tiếp theo sau khi đã làm xong thì bạn được quyền có một cái thao tác rất là hay nữa là chúng ta loát tất cả các đầu bút vào. Và để muốn loát được đầu bút thì chúng ta sẽ làm bằng cách nào? Thì các bạn nhớ cho tôi là cái đầu bút của chúng ta nó nằm ở đây. Nó có những cái thuộc tính tại sao nó hiển thị như thế này. Đối với tôi là từ phiên bản 2020 thì các bạn sẽ sổ xuống vành răng này, ở đây nó sẽ có một cái tip bút, bạn để mỗi cái này thôi. Còn có nhiều bạn này để cái bút stroke và bút name thì bạn tắt hai cái thuộc tính ở phía trên đi. Để như này thì nó sẽ xuất hiện giống như cái của thầy nhá. Ok, các bạn chọn tip bút cho tôi. Phần thứ hai là import, cũng như là sau này mình kiếm từ bút khói, bút mây rồi bút nước cái gì đó bạn thích vào đây cho tôi. Ok, và sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ chọn đến một cái biểu tượng bút và chúng ta sẽ chọn vào cái đồ họa và chúng ta chọn vào G. Thì đây là cái đầu bút của chúng ta được ký hiệu là ABR. Đấy, các bạn có thể chọn vào nát vào thì nó sẽ vào. Và tất nhiên là vào thì nó sẽ có cái biểu tượng này, thì cái đầu bút của chúng ta nha. Đấy, bộ bút của chúng ta có rất nhiều loại. Và trong cái bút này thì của tôi thì nó có cả bút mây, nên là các bạn có thể chọn đây là bút mây đây. Đó, và bút mây thì nó rất là dễ chịu. Chúng ta có thể làm ra những biểu tượng về cho những nước uống thiên nhiên, Navi, Navel gì đó, bạn thu nhỏ đầu bút xuống, bạn cầm vào đây cho tôi. Tất nhiên là sau khi đã có này xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng, bởi vì mây thì trắng. Và mây thì chúng ta đừng cho nhiều mây quá, nó sẽ bị tản mát. Và phần thứ hai là đọc chữ nên nó cũng khó hơn, thì các bạn có thể đọc ra một name mới và tăng cái giá trị này cho tôi. Nhìn này, tôi thích vào đây một cái. Đó, các bạn nhìn thấy mây đẹp chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, sau đó thì cầm cái mây xuống và chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ đảo xuống dưới bằng cái vertical như này đấy. Chưa? Sau khi đã chọn xong này thì các bạn nhớ cho tôi một giá trị như sau, là làm thế nào để cho cái mây nó chìm vào nền được. Thì các bạn nhớ là hôm trước chúng ta muốn đọc sáng đọc tối thì phải chuột phải blending option. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn là thuộc tính là sắc độ dưới và áp dụng lên phía trên. Thì bây giờ bạn muốn là nọc từ tối này thì bạn sẽ cầm cái kéo này. Đó. Có nhìn thấy nọc của mây không hả? Alo. Alo, Dạ nhìn chưa? Ok, vậy thì ghi đến đây rồi thì chúng ta sẽ tách nó ra để cho nó làm sao nó êm vào nền cho chúng ta. Đấy, thấy chưa? Ghép hay không là nó cũng phải rất là dễ trong cái việc là chúng ta hiểu bản chất đấy. Đấy, các bạn có thấy không? Mây áp xuống dưới có phải lúc nào nó cũng phải tròn vành rõ chữ, xong rồi nó phải nhìn thấy hình rõ ràng đấy không? Đó, thì chúng ta sẽ có được một cái tiêu chí như này. Được không ạ? Và tất nhiên là ví dụ như chúng ta có thể áp dụng ở mưa rơi hay tuyết rơi thì nó cũng rất là dễ. Nhưng lúc này sau khi đã làm xong, bạn chụp màn hình cho tôi bằng Ctrl Shift bạn đây.
Đấy, chụp màn hình xong rồi. Và sau khi chụp màn hình xong thì bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là tôi ấn vào Ctrl G. Ctrl G mà nếu mà tôi chọn vào đây là làm sáng ảnh thì các bạn sẽ nhìn thấy ảnh nó sáng hơn chưa? Alo. Dạ thấy. Ok, và lúc này chúng ta được quyền chuột phải Blending Option, chúng ta muốn chọn một cái tông sáng. Thì cái giá trị trên là có chúng ta đầy đủ sắc độ, đây là sắc độ đậm này, chúng ta kéo ở đây thì cái màu đậm sẽ biến mất này, nhìn thấy chưa? Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Nó sẽ loại trừ màu đậm mà giữ này màu sáng này, thì các bạn có thể giữ phím Alt bạn tách từ đầu đến cuối như này thì cái màu nó sẽ làm sáng. Nó cũng sáng nhưng mà nó sáng ở mức độ vừa cho các bạn. Hoặc các bạn loại trừ toàn bộ tất cả những màu sáng đi để làm sao loại trừ để làm sao để nguyên được cái màu đậm. Đấy. Thì trong trường này tôi giữ phím Alt rồi tôi tách lên đây. Được chưa? Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo, các bạn nhìn này của tôi chưa? Dạ thấy. Đó thì đấy cũng là một cái chiêu thức để cho chúng ta có thể chỉnh màu một cách rất là dễ dàng. Các bạn nhìn thấy dễ dàng chưa? Alo. Alo, alo. Dạ. Rồi, tiếp theo cũng có những người thì bảo là cái tiêu chí của chúng ta là muốn rằng là chúng ta sẽ chỉnh cái màu của chúng ta nó như thế nào. Như màu cũ của chúng ta là F12 thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu đỏ và màu gì của chúng ta nó sẽ bị khá là giống nhau. Vậy thì chỉnh cho bớt màu đỏ thì bằng cách nào? Thì bạn sẽ nhìn thấy cho tôi đó là gì? Khi mà tôi sẽ chọn vào có thể dùng cái biểu tượng là Hue Saturation. Hue Saturation thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ có một cái giá trị cho các bạn là các bạn sẽ lấy bàn tay bạn chỉ vào cái vị trí là màu nó thiên về màu đỏ này. Đấy, nó chọn vào đúng khu vực. Và tất nhiên ở đây là cái màu Hue là màu trộn giữa màu xanh, đỏ, tím, vàng nên cái màu gốc của chúng ta là cái màu xanh lá cây dưới. Nhưng ở đây nó lại có một cái tiêu chí là cái saturation là cường độ. Vậy thì bạn chọn đúng khu vực màu đỏ này, bạn chỉ cần giảm xuống phát này màu đỏ sẽ tái đi này. Các bạn có nhìn thấy màu đỏ tái đi chưa? Alo. Dạ thấy. Để có nghĩa là có nhiều người thì người ta thiên về làm ảnh cổ điển cho ngày xưa thì người ta phải chỉnh cái màu đấy nó hơi trầm xuống, có thể là như thế này. Nhưng cũng có thể là từ cái đấy người ta sẽ chỉnh rực lên là như thế này. Đấy, bạn nhìn này của tôi chưa? Và cái phương pháp nó cộng màu và trừ màu rất là dễ dàng. Ví dụ tôi tích vào đây phát là trừ cộng màu thì màu tươi chưa? Alo, các bạn có nhìn thấy màu này của tôi tươi chưa? Alo. Đấy, nên là cái vấn đề là sau khi làm xong thì cái ảnh bầu trời của chúng ta cần phải xử lý thì chúng ta sẽ làm theo một kiểu khác. Đấy, ví dụ tôi ấn vào đây. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì chúng ta có cái phần phía dưới này, phía dưới này. Đấy, tươi lên. Nhưng phía trên tôi muốn là giữ nguyên thì các bạn nhớ là ở đây nó sinh ra một cái mặt nạ cho các bạn. Và tất nhiên bút B của các bạn thì có rồi. Tôi sẽ chọn cho nó một cái đầu bút đó là liên quan đến bút B. Và bút B lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là cái bút của chúng ta là X là màu đen và chúng ta sẽ thu xuống và chúng ta tô hết vào đây. Thì nó sẽ như ảnh gốc ban đầu nhưng lúc này nó lại có giá trị cho các bạn. Đó là gì? Nó chỉ được mỗi là nó chỉ chỉnh cái phần sáng dưới thôi. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Alo. Dạ hiểu rồi. Đấy nhá. Rồi cái này các bạn nhớ một điều rằng để muốn hiểu được bản chất của nó thì chúng ta sẽ phải chỉnh rất là nhiều thứ. Ví dụ nhiều lúc mà chúng ta muốn cho tấm ảnh của chúng ta nó bị tối quá, ví dụ như này, làm nào để cho nó sáng rồi. Đấy, thì việc đầu tiên là cái như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là các bạn sẽ phải cân bằng sáng tối. Đây, nó sẽ cân bằng sáng tối đây. Red đây thiếu nhá, green thiếu nhá, blue thiếu nhá. Đấy. Vậy thì trong này phần người ta có phần auto option đấy và chúng ta chọn vào đây phát tức khắc là sẽ cân bằng sáng cho chúng ta thì lúc này sáng tối của chúng ta đã đều nhau. Và sau khi đều nhau rồi bắt đầu các bạn mới làm cái thao tác này, ấn vào ví dụ như bình thường thì chúng ta chỉ cần dùng hòa trộn là Ctrl G hòa trộn làm sáng ảnh như này thôi. Ví dụ tôi muốn nhấn sáng tôi sẽ làm sáng này. Đấy, các bạn nhìn thấy sáng này chưa? Alo. Dạ thấy rồi. Rồi, trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là chọn vào Blending Option và tôi sẽ lọc cái phần phía trên là lọc màu đậm, nên tôi muốn là cái màu đậm tôi giữ nguyên, lọc màu đậm đi để làm sao để nó sẽ làm sao như ban đầu. Đấy, ví dụ màu đậm từ lên đây, nhìn thấy chưa? Loại trừ được vùng cây này, giữ phím Alt rồi tách nó ra để làm sao nó sẽ được như này. Để nó lấy được cái màu của chúng ta đây, nhìn thấy chưa? Alo, các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu theo. Đó, và sau đó thì tất nhiên là những cái màu này chúng ta cần phải thay đổi nó là màu gì, nó có tươi nên không thì tất nhiên là Hue Saturation chính là cái giá trị mà chúng ta có thể chỉnh màu tươi được.
Bởi vì lý do nó có giá trị cho các bạn đó là bạn chọn vào màu xanh. Ví dụ như bạn chọn bàn tay bạn thẳng là chỉ vào đây rồi cho tôi có màu xanh như này, thì cái màu này của chúng ta thì kéo lên nhà thì màu nó sẽ tươi lên rất là đấy, thấy chưa? Thiên về màu xanh, sau đó chúng ta sẽ ấn vào dấu cộng, chúng ta tích vào đây một điểm nữa để cộng màu, nhìn thấy chưa? Màu sẽ tươi, nhưng mà tươi như này tươi quá thì các bạn cũng phải điều chỉnh lại để làm sao cho phù hợp nhá. Cái này nó sẽ rất là có ý nghĩa cho cái việc là khi các bạn làm về những cái tông màu. Đấy, bút của chúng ta làm mây tuyết rơi, và vừa rồi tôi vừa nhắc các bạn là loát được cái đầu bút vào cái thiết kế của chúng ta rồi. Chúng ta có thể chọn vào biểu tượng ổ D, ổ E. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng về thư viện ảnh, và chúng ta chọn vào phần ánh sáng ảnh. Trong phần này thì tôi cũng có một vài cái thể loại ảnh như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn đấy. Đây ạ, những cái tông màu, những cái ảnh cô gái đây ạ. Vậy thì các bạn nhớ cho tôi là cái tông ảnh thì nó có rất nhiều kiểu. Đây là một cái ảnh và nó thiên về quá nên nhiều độ tươi cho thiết kế của chúng ta, thì chúng ta làm bằng cách nào? Đấy, thì các bạn nhìn này, đây cái này người ta có kiểu này, kiểu số 1 là các bạn sẽ chọn vào đâu? Tấm ảnh, có nhiều người thì chơi ảnh theo kiểu đen trắng. Ví dụ như tôi muốn là cái màu xanh lá cây nó không phải là màu xanh lá cây mà nó có thể là màu đen, màu xám có được không? Thì chắc chắn là các bạn sẽ phải chọn vào Adjustment và chọn vào biểu tượng là Ctrl U, chính là Hue Saturation. Đây là áp dụng trực tiếp. Thì khi mà trực tiếp rồi mà mình muốn chỉnh lại thì không chỉnh được nhá. Nhưng cái này thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng là Hue Saturation như này thì nó sinh ra một cái mặt nạ cho các bạn. Ok, cả lớp mình nghe đoạn này chưa nhỉ? Dạ nghe rồi. Ok, và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn đến Hue Saturation. Và sau khi Hue Saturation xong thì các bạn nhớ cho tôi đó là có cái bàn tay bạn chỉ vào thẳng vào cái màu xanh lá cây này, được chưa? Với cái màu xanh lá cây bạn chỉ vào đây thì nó sẽ chọn đến cái khu vực màu xanh lá cây cho các bạn. Đây là cái vùng nó chọn đấy. Các bạn hiểu đoạn này không ạ? Alo? Hiểu rồi. Thì lúc này tôi chỉ cần kéo cái Hue Saturation này kéo về không bằng gì nó sẽ trở thành màu đen này. Bạn thấy da người nó vẫn giữ nguyên chưa? Alo? Dạ thấy. Alo, và tiếp theo là giá trị dấu cộng này, nếu mà ở chỗ này nó hơi ánh xanh tí thì tôi tích vào đây thì có phải là toàn bộ tất cả cái này nó sẽ trở về đen trắng à? Đó, các bạn có thể chơi với cái ảnh như thế này. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh của tôi chưa? Alo? Thấy. Rồi, sau khi mà đã có tấm ảnh như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi muốn rằng cái ảnh cô gái là phải trắng hồng đây. Trắng hồng là bằng cách nào? Thì phải nhớ một điều rằng để muốn trắng thì chắc chắn là phải liên quan đến cái việc như sau, đó là gì? Tôi sẽ cho các bạn xem một cái giá trị như này. Ví dụ tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng là một cái hình như thế này. Cái màu này nó sẽ tượng trưng cho một cái sắc độ của tấm ảnh phía trên của chúng ta. Nó sẽ có màu thứ nhất là màu đen. Đây, tôi sẽ chọn màu đen xì luôn cho các bạn thì các bạn dễ nhìn hình dung hơn. Đây, Ctrl đen. Sau đó thì tôi sẽ giữ phím Ma, tôi kéo copy vào đây và tôi ấn vào Ctrl Y ngắn thì nó sẽ trở thành màu trắng. Và tôi giữ phím Man vào đây nữa thì tôi sẽ có 3 màu tượng trưng cho sắc độ của tấm ảnh, có đen, trắng và ghi. Thì cái chuột trắng, cái giữa trắng này của tôi thì tôi sẽ phải chọn này màu bằng cách tôi khóa nền lại, tôi chọn màu. Thì trong cái phần này thì nó có một lệnh là ví dụ như chúng ta chọn vào đây là 50 thì nó chính là 50%, nhìn chưa? Và nó tương ứng với câu chuyện của RGB của các bạn là 128, chính là màu ghi 50%. Đấy là màu ghi ở giữa nhá, giữa trắng và đen đấy ạ. Các bạn hiểu cái đoạn này của tôi chưa? Alo? Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đổ màu thôi, thì lúc này tôi có đen, trắng và ghi, tôi ép cả ba này lại thành một bằng Ctrl E cho các bạn. Các bạn nhìn thấy này chưa? Để muốn làm sáng ảnh thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có một cái tiêu chí là các bạn sổ xuống thì chắc chắn là cái khuôn thứ 3, đây là khuôn số 1 này, từ đây nó vạch khuôn chia này. Cái khuôn thứ 2 là làm tối này, và khuôn thứ 3 chính là làm sáng. Và khi làm sáng vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái điều xảy ra như sau, đó là màu gì sẽ bị triệt tiêu. Ví dụ nhìn nhá, chúng ta chọn vào đây là màu, khi làm sáng thì màu tối sẽ bị triệt tiêu, và màu ghi của chúng ta là ghi 50% đấy, nó sẽ bị làm sao bạc đi, bởi vì trong ghi của chúng ta là có đen và trắng, nên nó sẽ lọc cái phần đó là phần màu đen trong phần ghi đấy của các bạn đi. Nên là các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái biểu tượng như này, và tất nhiên là khi di qua thì các bạn có thấy da nó trắng này không ạ? Alo? Alo? Dạ thấy. Alo, cả lớp mình hiểu cái đoạn này chứ nhỉ? Alo?
Dạ hiểu thầy ạ. Rồi, sau khi đã hiểu được bản chất của cái đối tượng đấy thì vậy thì một tấm ảnh của chúng ta như này thì nó sẽ có đậm, trung gian và sáng, và nó tương tự giống như một cái lệnh là Ctrl L cho các bạn, hoặc là bạn có thể chụp màn hình bằng Ctrl Shift Ane. Ctrl Shift Ane là chụp màn hình cho các bạn nhá. Đây ạ, các bạn sẽ chọn là Ctrl Shift Ane cho tôi. Đây, một cái ảnh như này. Và tôi ấn vào Ctrl Shift U để cho các bạn biết là nó là đen trắng chỗ nào. Đây. Cái đen trắng vừa rồi chúng ta có 3 sắc độ thôi. Nhưng khi tôi nhân bản lên thì có phải là cái này nó sẽ có rất nhiều sắc độ của đen trắng không ạ? Các bạn hiểu cái đoạn này không ạ? Alo. Dạ hiểu. Bởi vì lúc này khi mà tôi dùng hòa trộn thì chắc chắn là nó sẽ sinh ra một cái việc như sau, là cái vùng sáng này của tấm ảnh của chúng ta đây, chỗ này lại làm sáng ảnh thì có phải là làm như nào không ạ? Thì các bạn có thấy da mặt của tôi nó sáng đến một độ không ạ? Alo, các bạn có nhìn sáng chưa? Trước này, sau này, có thấy sáng à? Dạ thấy. Ok, thì lúc này tôi không phải dùng đen trắng để tôi ví dụ cho bạn biết, bởi vì là vừa rồi là tôi có 3 cái ô màu này, nó là giá trị là nó chỉ là bằng cái ô thôi, còn đây là nó là một tổng hợp của những đen trắng, nó nằm tạo ra khối cho đối tượng, nên là khi tôi hòa trộn thì cái đối tượng của chúng ta sẽ sáng lên nhá. Ok, tôi sẽ xóa cái ảnh này đi, bắt đầu tôi làm cho bạn xem này. Bước thứ hai là sẽ chụp màn hình bằng Ctrl Shift E thì có phải sinh làm cái ảnh nhá. Lúc này để muốn làm cho tấm ảnh của chúng ta sáng lên thì chúng ta sẽ chọn hòa trộn làm sáng ảnh. Các bạn có thấy là sáng chưa? Dạ thấy. Ok, và nhưng mà biểu tượng sáng này thì nó sẽ khiến cho chúng ta nó sẽ bị mất khối trong vùng tối. Sáng thì tôi thấy được rồi, nhưng tối thì phải làm sao? Nó phải còn lại cơ. Vậy thì chúng ta sẽ làm sao? Chuột phải Blending Option. Và trong phần Blending Option thì chắc chắn là tôi muốn loại trừ đi cái phần tối của nấc ảnh trên để làm sao nó nộ cái nấc ảnh dưới màu ra cho các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Alo. Và lúc này tôi cầm tôi kéo nha, thì có phải là từ vùng má, vùng tóc của chúng ta lại giống như ảnh cũ không? Các bạn có nhìn thấy tôi đang loại chưa? Nhìn này chưa? Thì có phải đến phần hô hốc mắt, đến phần mũi rồi đến bắt đầu như nào thì chúng ta tách ra để chúng ta làm cho nó chuyển lên phần nền như này này. Ok, các bạn có nhìn này của tôi chưa? Alo, nhìn nha, trước sau này. Có thấy vùng đậm chúng ta giữ nguyên không ạ? Dạ thấy. Ok. Và lúc này cái vùng đậm chúng ta giữ nguyên như phía trên, thì cái này của chúng ta muốn tăng bao nhiêu phần trăm thì chúng ta chỉ tăng ít thôi, 50% để nó hơi sáng thôi, nhìn đấy. Thấy chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu thầy ơi. Rồi, phần thứ hai nữa là có rất nhiều người bảo là thầy ơi, nhưng mà em làm đến đây rồi em rất là muốn là cái tông màu của em nó phải thiên về cái da cô gái, nó phải ấm lên một tí, nó sức sống nó một tí. Rồi những cái vùng xa thì nó lạnh lên một tí thì ok, vậy thì cái câu chuyện đấy là câu chuyện là chúng ta đặt ra để chúng ta làm cái nào. Vậy thì cái này nó sẽ liên quan đến cái việc là làm cái lệnh gì, đúng không ạ? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi, nhìn này. Để muốn chỉnh được cái da của người của chúng ta thì chúng ta có một cái hiệu ứng rất là hay, đó là Carbon. Carbon chúng ta đây ạ. Và cái Carbon này thì nó thiên về cái đậm, trung gian và sáng. Đậm đâu? Đậm là những khu vực như này, là màu ghi đây ạ. Sáng là đâu? Đâu ạ? Sáng đây là những khu vực gò má các kiểu. Vậy thì để muốn chỉnh được cái trung gian của chúng ta thì muốn cho nó ấm lên thì chắc chắn là các bạn sẽ phải kéo sang đỏ nhá. Bước 2 là các bạn sẽ kéo sang hồng tím hồng một tí. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái ảnh này của tôi chưa? Trước sau này. Alo? Dạ thấy. Còn nếu mà bạn thấy thích là nó thiên về tông lạnh thì bạn phải kéo sang tông lạnh. Đấy, giống như lần trước tôi đã vừa chia sẻ cho các bạn bài trước đấy. Đấy, lạnh chưa? Nó hơi biếc xanh một tí thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Rồi, sau đó phần thứ hai nữa là gì? Tôi sổ xuống và tôi lại chọn vào tiếp theo là shadow, là vùng tối. Vùng tối là những cái vùng đậm trên màu ghi này. Các bạn kéo này nè, tự khắc nó sẽ là xanh thôi. Đấy, xanh thì đối nghịch với vàng. Nên là bạn cứ tập trung những cái màu tương phản giữa sáng và tối thôi thì chúng ta sẽ có những cái ảnh nó rất là đẹp nhá. Tôi kéo ở đây là thiên về xanh. Và tiếp theo sau khi mà chọn về xanh xong thì bạn sẽ có thể sổ xuống và chúng ta chọn highlight được vùng sáng của chúng ta. Vùng sáng của chúng ta thì chắc chắn chúng ta sẽ tăng làm thứ nhất là cho nó hồng lên và cho nó vàng lên một tí nữa. Chúng ta có da vàng và tất nhiên chúng ta cho nó hồng lên một tí nữa thì nó sẽ được nhanh. Và tất nhiên chúng ta đã có một cái tấm ảnh của chúng ta tốt hơn so với trước sau. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu thầy. Ok, rồi tiếp theo tôi sẽ xử lý cho bạn một vài công đoạn nữa để cho các bạn biết rằng là khi mà chúng ta sử dụng rất là nhiều những cái yếu tố. Đây ạ. Trong cái phần này thì các bạn muốn tập trung là bạn chỉnh một màu thôi.
tôi muốn rằng cái ở một số cái cách chụp ảnh thì có nhiều người nào thích là cái lá cây nó phải vàng, ok, nhưng có những người thì người ta muốn rằng lá cây nó phải khác. Thì đấy, vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là Huê Satution là có thể chỉnh theo bằng chỉnh theo màu. Thì khi mà chỉnh này mà chúng ta không có quy định khu vực thì chắc chắn là chúng ta kéo màu. Đây là cái màu Huê là được, là có các loại giải màu từ đỏ, vàng, cam, xanh lá cây, xanh dương, rồi rồi tím, rồi đỏ, thì bạn có thể cầm về bạn kéo thì tất cả màu sắc là thay đổi đấy. Các bạn có nhìn thấy cái màu này tôi thay đổi chưa? Alo? Dạ thấy. Rồi, ok, tích đúc lại thì nó sẽ trở về ban đầu. Thì cái bàn tay của các bạn thì bạn chỉ cần chỉ vào lá cây thôi. Chỉ vào lá cây thì bạn sẽ chỉnh mỗi lá cây thôi. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Được chưa? Alo? Dạ ok. Rồi, trong cái quy trình về chỉnh lá cây thì các bạn nhớ cho tôi là bạn kéo hết cỡ này lên cho tôi, phải kéo hết cỡ này lên cho tôi. Thì lúc này nó sẽ dẫn đến một cái trường hợp như sau, đó là cái mặt của cô gái nó sẽ bị ám màu, mà tôi không muốn chỉnh màu, tôi chỉ muốn chỉnh cái lá cây thôi. Thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ làm sao tôi kéo xuống đây một tí để sao bớt dần đi, đây đỏ cho tôi kéo đây. Đấy, các bạn có thấy tôi loại trừ chưa? Loại trừ cô gái đây chưa? Alo? Alo, lô. Dạ thấy thì Có nghĩa là tôi chỉ chọn cái vùng bên ngoài thôi. Tôi không muốn những cô gái nữa. Thì bây giờ tôi phải làm cái nào được rồi. Thì bây giờ tôi quay trở về ban đầu là sắc độ bình thường. Và bắt đầu các bạn nhìn nó kéo ở đây là nhìn thấy chưa? Các bạn thấy là tông màu tôi thay đổi chưa? Alo? Alo? Nhìn lên lá cây thành màu đỏ chưa các bạn? dạ thấy. Thành tím chưa? Đấy. Yeah. Và các bạn được quyền là cộng cho tôi những cái màu, ví dụ như chọn vào đây thì nó sẽ cộng thêm màu cho các bạn đấy, ví dụ thế. Đấy nhá. Rồi, sau khi đã chọn xong thì tôi đã thấy ưng ý về cái màu của chúng ta rồi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái tông màu của chúng ta nó có được cái cách như này. Đây là cái cách của chúng ta. Và chúng ta có thể sử dụng cái hòa trộn này trên, đó là hòa trộn color, là chọn vào thay đổi màu. Có nhìn thấy thay đổi màu không ạ? Cái này và normal nó khác nhau nhé. Nhìn thấy đậm chưa? Nhưng cái này là color là thay đổi màu đối tượng dưới này. Có nhìn cái này không ạ? Alo? Dạ thấy. Vậy thì cái cô gái này nó lại dẫn đến một cái trường hợp như sau, là nó sẽ bị một cái trường hợp là cái chất dung của chúng ta nó không bị ám màu tím. Nên chính vậy mà chúng ta chọn vào Huê, chọn vào cái giá trị là carbon để làm gì? Để cho nó một cái màu tím. Thì tôi sẽ kéo sang đây là màu tím này. Nó ám màu này. Đấy, em nhìn chưa? Và lúc này chúng ta chỉ áp dụng cho cái ảnh của chúng ta thôi. Nhìn thấy không ạ? Đấy, thấy chưa? Kéo đây làm tím, màu tím. Đấy, các bạn nhìn chưa? Màu tím của chúng ta, màu đỏ của chúng ta kéo ở đây. Và tất nhiên là bạn muốn là nó áp dụng cho cách nào đó thì các bạn nhớ cho tôi là chỉ áp dụng cho ảnh thôi thì nó mới làm được điều đó nhá. Ok, chúng ta sẽ kéo ở đây, xóa đi. Đấy, lập ra một layer mới và chúng ta sẽ làm như vậy nhá. Ok, tiếp theo. Rồi. Cũng tương tự như vậy với cái giá trị là bạn muốn áp dụng theo từng màu thì các bạn nhớ trong cái phần màu chỉnh màu trong một tấm ảnh thì các bạn có một cái lệnh rất là hay. Đây ạ. Đợi thầy một tí nhá. Rồi các bạn nhìn này. Vậy thì trong cái vấn đề mà để muốn chỉnh theo từng màu thì chắc chắn là bạn sẽ phải chọn cho tôi một cái thuộc tính rất là quan trọng cho phần adjustment và chọn vào biểu tượng là selective color. Selective color là chỉnh theo từng màu nhá. Các bạn nhìn thấy này chưa? Alo. Dạ thấy. Ok. Và sau khi mà tôi chọn vào đây xong thì nó sẽ làm sao hả? Tất nhiên nó sẽ có những cái màu cho các bạn là cyan là màu xanh lá cây, magenta, cyan là màu xanh dương, ra trời cho các bạn, magenta là màu tím hồng, yellow là màu vàng và black là đen và trắng cho các bạn. Thì các bạn nhớ cho tôi là trong phần này tôi sẽ chọn vào màu biểu tượng nó đang là màu đỏ, tôi sẽ chọn màu vàng. Mà màu vàng bây giờ tôi muốn giảm vàng đi để cho nó bớt tươi đi, để cho cô gái nó tập trung hơn thì tôi chỉ cần cầm yellow tôi kéo phát này nhìn đấy. Màu đẹp chưa? Các bạn nhìn này chưa? Alo. Dạ thấy. Màu này thì nó khá là vintage thì các bạn có thể chọn như này đấy, yellow của chúng ta. Và tất nhiên yellow thì bây giờ bạn muốn giảm xanh thì bạn kéo ở đây cho tôi một cái thì tự khắc nó sẽ giảm xanh. Nhìn nhận và kéo ở đây nó tăng xanh lên đây. Có rất nhiều người thích chơi kiểu tông màu như này đấy. Alo. Nhìn chưa? Dạ thấy. Đấy nhá. Rồi tiếp theo là sau khi bạn xong thì bạn chọn thẳng vào xanh lá cây của các bạn thì bạn sẽ thêm là thêm xanh nhiều hay là thêm xanh ít này. Thêm xanh nhiều nó sương nhai và yellow của chúng ta giảm đi một tí nữa thì nó sẽ xanh như này này. Đó, các bạn thấy không?
Và lúc này chúng ta chọn ra một cái tông màu nó vẫn là lạnh, nhưng mà cái kiểu của chúng ta nó sẽ được như này. Ok, nhìn chưa? Các bạn nhìn thấy trước và sau chưa ạ? Alo. Dạ thấy. Đấy. Và tấm ảnh này muốn đẹp thì tất nhiên là vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cái chiêu thức là Ctrl G là một lớp, và chúng ta chọn hòa trộn, đó là làm về sáng ảnh. Sau đó thì chúng ta Ctrl G thêm một lớp nữa thì chúng ta hòa trộn làm tối ảnh, thì chúng ta có được cái multi như này. Và tất nhiên cả hai cái này thì tôi giảm độ đi 50% thì các bạn sẽ thấy cái độ tương phản với cái ảnh của chúng ta trước sau này. Đó, các bạn thấy không? Alo, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu rồi. Rồi, sau khi mà đã hiểu được thuộc tính đấy thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái thuộc tính của nốt bút của chúng ta. Bút của chúng ta là có bút nước, đúng không ạ? Nhưng mà trước khi đến bút nước thì bây giờ chúng ta sẽ làm ra một cái bài. Cái bài này chúng ta sẽ tắt bỏ đi đấy nhá. Các bạn nhìn nhá, nó có rất nhiều thuộc tính để các bạn có thể làm, để chỉnh màu, chỉnh mè, làm sao cho nó đẹp lên được. Rồi, chúng ta tắt đi. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị một cái tư liệu. Tư liệu đấy thì chúng ta sẽ chuẩn bị như sau. Trong phần này thì tôi có một cái background đây ạ. Các bạn sẽ chọn cái phương thức là tạo ra cái thiết kế của chúng ta là đồ ăn. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng là quảng cáo cho mì, quảng cáo cho cái gì đó thì bạn sẽ chọn ở đây. Tôi sẽ back lại một tí. Chúng ta có mì tôm. Và trong phần này thì tôi cũng có một cái đâu nhỉ? Chúng ta có một cái biểu tượng là tích vào đây. Cửa sổ E. Chúng ta chọn vào biểu tượng ổ D, chúng ta chọn vào tư liệu, chúng ta chọn vào chươn lọc. Chúng ta sẽ chọn vào phần background. Đây ạ. Các bạn để ý rằng là trong quy trình khi mà mình làm thì có những cái tư liệu của chúng ta thì chúng ta sẽ phải chọn lựa. Tất nhiên là khi mà chọn lựa thì các bạn có thể làm những cái biểu tượng, ví dụ chúng ta sẽ chọn vào đây. Ok, chúng ta sẽ chọn vào vị trí 1 và chúng ta chọn vào đây. Đó. Sau khi mà đưa xong này thì chúng ta chọn vào Alt Ctrl gì? Alt Ctrl, chúng ta chọn vào Alt Ctrl tiếp theo nha. Chúng ta chọn vào Alt Ctrl Y ngắn để là chúng ta kiểm tra lại cái này là 1200 và cái này thì vẫn có thể là chúng ta sẽ làm được, nhưng chúng ta sẽ chọn vào phá khóa C. C để làm gì? Crop của chúng ta thì chúng ta mở rộng khung hình ra. Có thể là các bạn có thể làm như này, đây là một cái poster chẳng hạn. Và sau khi chọn xong thì bạn có thể đẩy cái này lên phía trên. Được chưa? Rồi tiếp theo là các bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi, và chắc chắn là cái này các bạn sẽ dùng cái phím G để chúng ta chọn vào vị trí giữa và chúng ta kéo vào đây. Được chưa? Chúng ta có hai cách để cho xuống dưới tất cả thì chúng ta có một cái biểu tượng như này. Với cái biểu tượng như này thì các bạn nhớ cho tôi là cái ảnh này thì các bạn chỉ cần chuột phải chọn cho tôi một cái hình thức như sau, đó là chúng ta sẽ chọn vào hòa trộn. Ví dụ hòa trộn làm tối ảnh thì màu sáng sẽ bị triệt tiêu thì nó sẽ giữ lại cái này. Còn overlay nó sẽ được như này. Được chưa? Và shortline nó sẽ được này. Đấy, nó tùy theo tính chất của các bạn để các bạn có thể làm và loại trừ toàn bộ cái đối tượng này đi. Vậy thì trong trường hợp này thì bạn có hai cách, một là bạn sẽ tạo ra mặt nạ nha. Hai là bạn sẽ chọn cho tôi cái thuộc tính là pháo hoa, bạn xóa toàn bộ cái màu trắng này đi cho tôi. Đấy, ví dụ thế. Ví dụ chọn vào đấy thì chúng ta chọn vào cái Ctrl Shift R của lớp ảnh trên. Và sau khi chọn lớp ảnh trên xong thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính như sau, đó là chọn vào thuộc tính tích vào đây để nó chọn cái đối tượng còn lại. Có nghĩa là màu trắng là tách giữa màu trắng và màu sáng ra đấy ạ. Được chưa? Và lúc này thì sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái thuộc tính tiếp theo, đó là tích vào đây. Rồi, sau khi đã chọn vào xong được cái biểu tượng này thì các bạn sẽ ấn vào phần OK giúp tôi là có cái mặt nạ này. Tích vào đây một cái thì tự khắc cái màu nền của chúng ta nó sẽ bị biến mất và chúng ta giữ lại được cái phần này. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa?
Và tất nhiên nó tạo ra một cái mặt nạ như này rồi thì chúng ta có thể sử dụng cái tiêu chí nha các bạn nhìn này. Tiêu chí này thì bạn muốn nó xuất hiện như nào đấy là việc của bạn thôi. Bạn dùng bút B cho tôi, và cái bút B này thì thu nhỏ đầu bút lại và bạn tô đấy cho tôi. X và chúng ta sẽ tô vào đây là màu trắng. Đấy các bạn nhìn chưa? Màu trắng của chúng ta nó sẽ được như này. Đó. Rồi sau khi đã làm xong được cái màu trắng xong, hoặc thậm chí là các bạn có thể lựa chọn là cái màu này của các bạn là có thể lấn vào trong bằng cách là chọn vào X và chúng ta sẽ thu nhỏ phóng này, chúng ta tích vào đây. Và tôi sẽ tô cái dần cái này là bớt dần đi. Đấy, bớt dần đi để cho nó có thể nhảy. Người ta sẽ có rất nhiều cách để cho các bạn lựa chọn, nhưng mà tóm lại là mình có thể làm được những cái kiểu như thế này được. Mình xử lý những cái đoạn này được. Ok. Và phóng to lại thì chúng ta sẽ thu nhỏ đầu bút lại là màu đen của chúng ta nó vào giữa này để chúng ta loại trừ cái phần giữa này đi, dưới này đi một tí nữa để cho nó bớt này đi. Và tất nhiên cho cái đầu bút thì các bạn có thể chọn một cái đầu bút có thể là như này và tôi thu nhỏ lại. Cái tô. Và tô này thì các bạn có thể chọn cho tôi tăng lên độ nó cao một tí để chúng ta tô có thể nhanh hơn. Sau đó to đầu bút này thì giảm đi. Đấy, opacity để cho nó mờ dần vào nền như thế này. Chỗ này tại vì là tương ớt thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ có đoạn là xa gần nên là mình cũng không nhất thiết phải quá chính xác. Đấy, có nghĩa là nấp điếm của chúng ta được nhảy, được chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì cái màu đen này của chúng ta là có thể lên đến 100% và làm cho một vài đối tượng nó sẽ bị biến mất như này. Đấy, nhìn chưa? Đó, bạn nhìn chưa? Rồi sau khi đã có tương ớt xong rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi là tôi có cái hình rồi thì tôi có thể nhân bản lên một cái nữa là Ctrl G, và sau khi chọn Ctrl G xong tôi chọn hòa trộn là sáng ảnh thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tương ớt là chính là sáng hơn rất là nhiều. Và sau đó thì tôi chuột phải chọn là Blending Option và cũng tương tự như vậy thì tôi muốn là làm sao lọc sáng. Tôi sẽ làm cho Blending Option và tôi chọn là đang làm sáng thì tôi sẽ lọc tối như này. Đấy, và sau khi tôi chọn vào đây thì tôi giữ phím Alt để tách ra để cho cái tương ớt của chúng ta nó trong hơn, nó trong trẻo hơn đấy. Các bạn nhìn chưa? Và rồi cả lớp mình nhìn này chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi sau khi có tương ớt thứ ba này tôi lại ấn vào Ctrl G tiếp theo thì tôi ấn vào Ctrl T để làm sao tôi giữ Shift, tôi kéo từ trên xuống dưới và từ dưới lên trên như này. Được chưa? Để tạo ra một cái bóng đổ cho chúng ta, và tất nhiên cái hình này thì nó phải nằm dưới cùng thôi. Và cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phần này thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới để nó trở về cái ảnh thường ban đầu và không có rỗng nền. Ctrl E là với nhau. Thì đây là cái ảnh của tôi ạ. Cái này thì tôi chỉ cần tạo ra một cái mặt nạ cho các bạn rất là đơn giản và dùng phím G và kéo từ trên xuống dưới thôi. Cái G này thì các bạn hãy chọn ở Basic cho tôi là đen trắng và chúng ta sẽ kéo từ lên đây. Quên mất chúng ta sẽ chọn vào dạng như này. Được chưa? Đấy, các bạn có thể kéo như này để cho nó chỉ vào nền cho các bạn. Rồi. Ok, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần ở giữa của chúng ta, trung tâm của cái hình tròn này của các bạn là bạn có tương ớt rồi, bạn có màu rồi. Thì cái màu bình thường thì các bạn nhớ là đây là cái màu phía trên gồm có hai cái này thì bạn có thể gộp lại bằng Ctrl G. Ctrl G này group lại để tạo ra một cái phiên bản. Và trong cái lệnh mà để muốn chỉnh cho cái màu tươi lên thì tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức là để muốn làm màu tươi người ta chọn vào Adjustment và tôi chọn vào biểu tượng lá. Các bạn nhìn cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Ok. Sau khi tích vào đây xong thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi là kéo này lên này, màu sẽ tươi lên rất là nhiều này, nhìn thấy chưa? Giảm đi này. Nhưng trong trường hợp khi mà kéo vào đây thì các bạn nhớ cho tôi là phải làm sao trỏ vào cái đối tượng dưới. Có nghĩa là chỉ chỉnh màu dưới thôi thì các bạn cầm cái kéo này cho tôi thì màu sẽ tươi lên rất là nhiều. Nha, cầm cái kéo màu này. Đấy, thấy chưa? Rồi và chúng ta kiểm tra trước sau. Đấy, màu tươi rồi, đẹp rồi. Rồi tiếp theo phần thứ hai là các bạn ở phần phía dưới này thì ở đây nó có một cái lệnh hôm trước tôi vừa chơi cho các bạn một cái lệnh ốp hình. Thì cái ốp hình của chúng ta thì chúng ta đã biết rồi là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Và trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn đến phần Photoshop. Sau đó đến phần là G. Chúng ta sẽ chọn vào phần G. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn đến phần cái gì nhỉ, mỹ phẩm Photoshop rồi.
Chúng ta sẽ chọn đến phần Photoshop, sau đó thì chúng ta sẽ chọn đến mỹ phẩm này. Đâu rồi? Chúng ta sẽ có một cái banner mỹ phẩm đây rồi. Ảnh mỹ phẩm, bài tập mỹ phẩm đây. Trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có một cái thuộc tính là một cái biển. Cả lớp mình nhìn thấy cái biển này chưa? Alo. Dạ thấy. Chúng ta có thể dùng cái công cụ C và chúng ta sẽ kéo xuống đây và chỉ lấy cái mặt biển thôi. Các bạn có nhìn thấy cái mặt biển thôi chưa? Dạ thấy. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ dùng cái công cụ như sau cho tôi, là chúng ta sẽ chọn vào công cụ là chúng ta chọn vào Ctrl S, Ctrl Shift S để nhớ nó thành một cái file Photoshop, nhớ nha, file Photoshop này. Và Photoshop này thì các bạn có thể để ở đâu đó tùy các bạn, có thể để ra ngoài desktop, được chưa? Và bạn chọn là mặt biển. Mặt biển. Rồi, sau khi đã chọn mặt biển xong thì bạn có thể tắt cái file phone này đi, và lúc này chúng ta phải chọn qua cái này. Ở đây thì các bạn có thể chuột phải chọn thằng dưới cho tôi, và chúng ta dùng cái hiệu ứng cho chính cái thằng dưới bằng cách nào? Chúng ta chọn vào filter, chúng ta chọn vào filter gallery. Và tất nhiên là trong cái phần này thì các bạn sẽ chọn vào disto, và sau đó chúng ta chọn vào nước. Trong phần nước này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ sổ xuống và tôi loát cái texture chúng ta vào, giống như bài hôm trước ấy, chúng ta chọn mặt biển chẳng hạn, như này chẳng hạn. Đấy, cả nước mình nhìn cái này chưa? Dạ thấy. Đấy, nhìn cái này chưa? Rồi, vậy thì nó chỉnh nhiều hay chỉnh to hay chỉnh nhỏ thì tùy thuộc cái này đấy, giống mặt biển chưa? Ok, chúng ta chọn vào smooth để cho nó như này được không ạ? Alo. Alo. Dạ. Rồi, ấn nhá. Đấy, các bạn có nhìn thấy mặt biển tôi chưa? Thấy chưa? Đấy. Rồi, sau khi đã làm xong cái biểu tượng này xong rồi, tương đối rồi, thì các bạn nhớ cho tôi là cái hình của chúng ta cũng có thể áp dụng thêm một cái giá trị nữa. Lúc này thì chúng ta sẽ tìm đến một cái tư liệu ảnh số 2. Lúc này thì các bạn sẽ có một cái hộp. Thì cái hộp của các bạn thì các bạn có thể chọn và cắt ra hay như nào đó tùy các bạn. Bạn có thể chọn hộp này cho tôi và chúng ta sẽ kéo đối tượng này vào trong. Cái Photoshop của chúng ta nó sẽ đây đối tượng này. Và đối tượng này là không có nền, là các bạn chỉ cần chọn vào cho tôi làm tươi màu, thì chúng ta có một lệnh giống như adjustment và chúng ta chọn vào đây tươi màu này. Các bạn cầm cái kéo này lên màu tươi hơn. Ok, nhìn thấy màu tươi chưa nhỉ? Trước sau này. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Rồi, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế của các bạn là Ctrl V thôi. Và tất nhiên cái này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T. Và trước khi mà không tự tin vào cái chuyện là kéo của mình ấy, thì tôi có khuyên các bạn là chuột phải chọn vào phần Convert Smart Object. Rồi ấn vào Ctrl T, lúc này thì các bạn sẽ làm sao thu nhỏ lại. Rồi chúng ta đặt vào vị trí này, chúng ta xoay. Đó, các bạn có thể đặt xoay ra tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Rồi, sau khi đã có phần xoay xong được cái đối tượng của chúng ta rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo một cái công đoạn, đó là chúng ta lại ấn vào biểu tượng lại về nền của chúng ta. Nó có một cái loại này là cái biểu tượng hình của chúng ta chọn vào đây. Chúng ta có một cái gói là Ctrl A, Ctrl C, và cũng tương tự như vậy, trước khi chọn vào thì chúng ta chọn adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng làm cho tươi ảnh. Rồi, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế là Ctrl V. Gói thì của các bạn thì cứ đưa thẳng trực tiếp lên thôi. Các bạn có thể chọn vào trước sau tùy theo tính chất này. Ví dụ như là cái này thì các bạn có thể giữ phím Ctrl và đẩy góc này. Đấy, có thể đẩy vào góc, xoay lên, đẩy ra. Đấy, ví dụ như cái này xoay như này thì các bạn có thể chọn chuột phải xoay ra ngoài hay nhà đó tùy các bạn nha, ví dụ thế. Rồi, sau đó chuột phải chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ xoay ngược lại như này. Và cái này thì tôi sẽ cho lên trên cái biểu tượng. Cái này thì tôi sẽ cho nó đây. Và tất nhiên là ở phần xa gần này thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng này thì tôi sẽ làm cho mặt lại. Và dùng gradient đen trắng thì tôi sẽ kéo đây nó chỉ vào nền.
Đấy, để nó tạo ra trước và sau chúng ta ít nhất là như này, được chưa? Phần thứ hai nữa là gì? Sau khi mà tôi đã có được cái biểu tượng này xong thì các bạn nhớ cho tôi là phần này chúng ta có thể, tại vì là do bút của chúng ta nên là tôi có thể dùng cái này, tôi sẽ đẩy cho nó chỉ một vài chỗ, phóng to lên và opacity nó giảm độ đi và tôi tô dần đi, chỗ này chìm nền. Đấy, để cho tạo ra trước sau. Bước thứ hai là cái ánh sáng này chiếu vào đây thì người ta có rất nhiều kiểu cho các bạn, là ví dụ cái đối tượng này tôi có thể làm một cái biểu tượng như sau. Ví dụ cái ảnh này mà tôi ấn vào Ctrl G sao mà tôi dùng hòa trộn thì có phải nó sẽ thành nhảy không ạ? Làm sáng ảnh nha. Các bạn có nhìn thấy sáng chưa? Alo. Dạ thấy. Và lúc này tôi chuột phải, tôi chọn là blending option thì tôi loại trừ tất cả những ống tối thì có phải nó sẽ lấy lại được vùng sáng này không ạ? Đây. Các bạn có nhìn thấy cái nọ của tôi nó sẽ tươi màu lên không ạ? Alo. Và tôi kéo đây để nó lấy được mỗi cái phần ánh sáng này thôi. Đây, trước sau cho các bạn này. Đấy nha, tươi màu. Bước thứ hai là các bạn sẽ giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn cho tôi để làm gì? Để tôi sẽ tạo ra một cái bóng đổ cho đối tượng của chúng ta, lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu Andente. Các bạn lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu đậm ở phía trên và tôi sẽ ấn vào Ctrl T và giữ phím Ctrl để tôi kéo này xuống. Đó, và kéo xuống như này. Và tất nhiên bóng đổ thì nó phải nằm dưới rồi. Đã là bóng đổ thì các bạn biết rồi là chắc chắn là nó chọn là multi để làm đậm màu. Sau khi đậm màu xong thì chúng ta phải chọn vào lệnh như sau là chọn vào filter, chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur. Cái đối tượng này thì phải nhòe. Đó, và sau đó thì các bạn thì nhớ cho tôi là tôi sẽ giảm cái phin đi để nó sẽ nhìn được cái phần phía dưới. Đấy, bóng đổ của thằng dưới và thằng trên. Đấy, có thể là có như vậy, được chưa? Và tiếp theo nữa là tôi sẽ tạo ra cho nó một cái mặt nạ để tôi xử lý cho nó bằng phím G. Gần rõ thì xa mờ của chúng ta đã như này. Đó, và chắc chắn là cái này nó sẽ phải nằm dưới cái bóng này, tôi cho xuống dưới một lớp nữa thì nó sẽ được nhanh. Và chỗ này nó bị thừa ra ngoài thì tôi dùng bút B và tôi tô đây, tôi tô cho nó mất đi, quên mất. Mặt nạ thì tôi sẽ chọn vào bên trong, tôi tô như này nó mất này. Ấn vào mặt nạ. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong tôi chọn 1 rồi chọn 2 và tôi đẩy cái này sang bên tay trái, V đẩy sang trái và tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ đẩy cái này sang bên tay phải. Cái này nó chỉ có bóng vào đối tượng này thôi, còn chỗ này nó sẽ không còn nữa nên là bạn có thể chuột phải chọn vào đây cho tôi. Nhìn nhá, giữ phím Ctrl và quay trở lại đối tượng này. Được chưa? Đảo ngược vùng chọn cho tôi bằng Ctrl Shift Y. Bởi vì bản thân thì cái này nó không phải là trên một cái màu nên tôi sẽ chọn vào chính cái bóng. Và cái này thì tôi sẽ đổ một cái màu tên là màu đen, một Ctrl đen nha, để nó mất cái phần ngoài của các bạn đi. Đấy, đổ vào phần mặt nạ nhé. Đó. Đây, đổ vào mặt nạ của chúng ta là Ctrl đen. Quên mất, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là B và tô mất cái này đi. Màu này là màu đen thì tôi tô mất cái này nên nó chỉ có hiển thị trên cái phần bóng của đối tượng của chúng ta là trên phần thân thôi, còn cái này nó bay mà, đúng không ạ? Ok, về Ctrl D. Rồi, sau khi đã làm xong thì biểu tượng này của các bạn nhớ cho tôi là cũng phải chọn thêm một cái đối tượng nữa, đây là đối tượng dưới đây. Nhìn chưa? Chúng ta nhân bản là một đối tượng cho tôi bằng Ctrl G nhá, Ctrl G đây. Với cái đối tượng này thì các bạn nhớ cho tôi phải làm một thao tác là nó vụt lên trên thì chúng ta sẽ chọn là filter, chúng ta chọn là blur gallery và chọn là path blur. Path blur này thì nó sẽ có sinh ra một cái chuyển hình cho các bạn. Tôi sẽ cầm ở đây, tôi cầm này, tôi kéo vào đây. Được chưa? Và tất nhiên là cái này các bạn kéo lên thì nó sẽ tăng giá trị này. Đấy, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Đó. Thấy. Ok, và lúc này chúng ta sẽ cầm cái điểm này và chúng ta kéo vào đây để nó sẽ tạo ra cái chiều cong của chúng ta và chúng ta có thể cầm lên trời. Đấy, các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ tăng cái giá trị là tăng nữa lên để nó có thể thiên về tốc độ của các bạn. Đấy, trên tốc độ nó bay lên trên như này. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn chỉ cần tạo ra một cái mặt nạ giúp tôi và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào B. B để làm gì? Chúng ta sẽ tô mất những cái này đi. Cái này không cần thiết nữa. Và sau khi tôi tô mất cái này đi xong thì tôi sẽ làm thao tác là tôi cho cái này xuống dưới.
để có thể là nó sẽ bay theo kiểu như thế này. Và đối tượng này cũng tương tự như vậy, chúng ta ấn vào Ctrl G và chúng ta lại chọn vào biểu tượng là filter, chúng ta chọn vào Blur Gallery và chọn vào Path Blur để chúng ta đi thêm một cái điểm là chéo từ xuống dưới. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Và cái này thì các bạn tăng cái giá trị này lên cho tôi. Được chưa? Bỏ cái center đi để nó lấy vị trí này thôi. Đó, sau khi đã làm xong cái vị trí này xong thì bây giờ các bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính như sau. Đây này. Được chưa? Ok, và sau khi đã lựa chọn xong cái phần phía trên này thì các bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn sẽ tạo ra một cái mặt nạ của tôi, và B lúc này thì chúng ta sẽ tô hết tất cả những ông là màu đen để mình xuất hiện cái biểu tượng này. Có thể là phải cho cái hình nó lên trên một tí, là xước này thì nó mới dễ giống hơn. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là cái này của tôi thì cái này tôi cũng cho lên trên tất cả. Và cái này thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây, và B của tôi sẽ làm sao tô mất cái này đi để nó là sẽ là rõ phần nào. Đó, các bạn nhìn nhau, và tất nhiên là cái này của tôi là 100% thì tôi tô này. Đấy, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong biểu tượng này xong, các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây nó có nhiều cái yếu tố để mà mình sẽ đưa vào trong cái thiết kế của chúng ta, thì chắc chắn là chúng ta sẽ liên quan đến một cái hình của chúng ta. Ví dụ như một cái trái ớt, bạn cũng sẽ phải cho vào một trái chanh, bạn cũng phải cho vào. Ví dụ cái trái chanh này bạn sẽ phải cho nát chanh vào. Chắc chắn là cái này các bạn sẽ chọn vào, đưa thẳng trực tiếp vào để cắt vào. Đấy. Với cái này thì các bạn nhớ cho tôi là dùng cái công cụ lasso của chúng ta sẽ khoanh qua. Đấy, các bạn nhìn thấy nhá, và khoanh qua như này. Sau đó thì bạn sẽ chọn vào đây, chúng ta chọn vào biểu tượng để chọn đối tượng xem. Rồi, sau khi mà chúng ta đã khoanh qua và tích chọn đây trái chanh của chúng ta thì chọn vào biểu tượng là có thể là dùng cái công cụ này và chúng ta sẽ khoanh qua nha, được không? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng là lasso và chúng ta Ctrl D lại nhé, tôi sẽ khoanh qua này. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Ctrl D. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G, V. V của chúng ta thì tôi đã có được cái biểu tượng là một cái biểu tượng của một cái miếng tranh rồi. Sau đó thì các bạn sẽ đẩy sang cái phần thiết kế của các bạn đây. Đó, thì cái này của các bạn thì các bạn có thể đặt ở vị trí là gần rõ xa mờ, có thể như này. Và chúng ta sẽ cho nó chuyển vào nền theo cái cách của chúng ta, thì chúng ta có thể chọn vào filter, chúng ta chọn vào blur, chúng ta chọn vào blur gallery, và chúng ta chọn vào path blur. Thì cái này cũng tương tự như cái vừa rồi thôi, các bạn sẽ chọn vào điểm này cho tôi và chúng ta sẽ cầm cái điểm này và chúng ta sẽ cầm cái điểm này để có thể đi lên trên đây và ấn vào bỏ cái này đi để nó sẽ giống hình thù này, chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Và tất nhiên là cái này thì các bạn sẽ tốc độ ra thì nó sẽ bay như này, nhưng trước khi tốc độ thì bạn có thể nhân thành 2 bản cho tôi, thì để nó tạo ra cái biểu tượng này cho chúng ta là nó có thể là bay ra ngoài nhưng mà vẫn rõ được cái hình của các bạn. Còn nếu không thì tạm thời là các bạn sẽ cứ phải đặt vào đây đã. Được chưa? Đấy, các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ nhân bản cái này ra làm 2 cho tôi, Ctrl G. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào filter, chúng ta chọn vào filter gray và chọn vào path blur để cho chúng ta có một cái biểu tượng hình. Cái này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi từ đấy đến đây. Cũng tương tự như vậy, bỏ cái này đi và tôi tăng cái giá trị lên này. Cái này thì tôi sẽ kéo đến đây. Và cái này thì tôi sẽ bẻ cong như này, bởi vì cái này nó có thể bẻ cong được. Đó. Rồi, sau khi mà đã lựa chọn được cái vị trí của đối tượng của chúng ta rồi thì chúng ta có thể chìm vào nền bằng cách là tạo ra mặt nạ, dùng gradient đen trắng và kéo đây để cho nó chìm vào nền cho các bạn đây ạ. Tôi sẽ chuột phải chọn đây, nó có 2 cái, chuột phải chọn ở đây cái thứ hai, mặt nạ, gradient đen trắng kéo đây. Rồi, sau khi đã có cái một rồi thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta lại đi tìm những cái tư liệu khác, ví dụ như một quả ớt, một miếng hành. Các bạn sẽ phải đi tìm, ví dụ tôi tích vào đây, tôi sẽ chọn vào kéo vào đây. Đây là một cái miếng hành.
Được chưa? Thì các bạn nhớ cho tôi là cái đối tượng của chúng ta chỉ cần là kéo cái miếng hành đó vào là chúng ta đã xong rồi. Đấy, chúng ta cầm vào đây. Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ phải chọn là pen, bởi vì trong trường hợp này thì chúng ta sẽ chọn pen như này, chúng ta sẽ cắt vào đây, chúng ta sẽ cắt vào đây. Bẻ cong theo chiều đường cong. Đấy, để làm ra một cái thiết kế thì chúng ta sẽ phải làm tuần tự, chứ phải tìm tư liệu. Tôi muốn rằng là trong cái mì tôm của tôi thì nó có hành, có đấy, chứ chưa nói là có tôm nữa thì tuyệt vời nữa. Được chưa? Ok, Ctrl Enter. Sau đó thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl X. Sau đó thì các bạn sẽ đưa vào đây và Ctrl V cho tôi. Và lúc này thì Ctrl T để chúng ta có thể làm sao thu nhỏ vào. Và sau thu nhỏ vào thì tôi sẽ đảo ngược lại. Được chưa? Rồi, sau khi đã chọn vào cái biểu tượng này xong thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây. Tất nhiên là cũng phải copy ra để có thể làm. Và người ta có rất nhiều cách làm. Ví dụ cái này thì người ta có thể dùng cái bàn tay này. Bạn nhớ còn bàn tay không? Cả lớp mình có nhớ cái bàn tay không? Cầm cái kéo này. Ok, các bạn nhìn này chưa? Tôi chọn 50%. Cầm cái kéo này. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo, chuột phải chọn vào đây. G, B. Có nhìn cái bàn tay này chưa? Alo, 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 alo. Dạ thấy. Rồi, này tạo ra mặt nạ và lại dùng gradient đen trắng để nó cho nó chỉ vào nền để nó hơi ánh hồng một tí với cái vị trí của chúng ta. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái quả ớt. Đấy, mình làm thì mình cũng phải rồi chúng ta sẽ chọn một quả ớt và đưa vào Photoshop và cũng tương tự như vậy. Với cái này thì tôi sẽ loại trừ từng cái một, bởi vì không dùng nữa thì chúng ta cứ tắt đi thôi. Chúng ta cứ tắt đi bình thường. Chúng ta tắt đi, đây là chúng ta làm cho Chinsu nên là chúng ta cứ tắt đi để cho nó nhẹ. Các bạn nhớ nhá, bởi vì nếu mà chúng ta bật nhiều quá thì nó sẽ rất là nặng. Được chưa? Rồi, phóng to. Trong cái phần này thì các bạn sẽ dùng cái công cụ này cho tôi. Và cái công cụ này thì chúng ta sẽ chọn vào phương thức là lasso và chúng ta khoanh qua một trái ớt thôi. Đấy, các bạn nhìn ra chúng ta sẽ cho khoanh qua một trái ớt thôi. Chúng ta cầm vào đây. Các bạn hãy tìm, nếu mà tốt nữa thì bạn sẽ tìm cho tôi rất nhiều loại ớt và chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl G thôi. Lúc này chúng ta có một trái ớt rồi. Sau đó thì các bạn sẽ đưa sang bên này cho tôi để trái ớt có thể bay nha, và Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Đấy, các bạn nhìn chưa? Có nhiều người thì người ta sẽ làm rất là nhiều kiểu để mà chúng ta sẽ xử lý. Chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn Ctrl T và chúng ta đổ ngược nó lại. Chúng ta thu nhỏ lại và chúng ta xoay vào đây. Cái này thì các bạn có thể làm nhòe hơn để có thể đặt vào đằng sau đối tượng cũng được. Chúng ta có thể chọn vào filter, chúng ta chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur để làm nhòe. Trong phần nhòe này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ làm nhòe nó vừa phải thôi. Cái này thì lúc này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient đen trắng và kéo đây. Được chưa? Rồi, sau đó thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ kéo vào đây một tí nữa và tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi lại đảo ngược lại vùng này nha. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái này của tôi đi. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào đây vào 50% thì có thể là có rất nhiều những cái kiểu để mà chúng ta chọn này. Được chưa? Rồi tiếp theo thì các bạn sẽ tìm cho tôi một cái nữa nó gọi là tên là rau. Các bạn có thể chọn cho tôi một cái miếng rau nó có thể như thế này và chúng ta sẽ đưa vào Photoshop. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên là cái rau này thì người ta có thể cắt bằng pen và cũng có thể là trong trường hợp này sắc độ chúng ta chưa rõ thì chúng ta có thể chọn cái này và chúng ta khoanh qua cái này cho tôi. Đó, khoanh qua cái này. Rồi, nếu mà không được hết cái này thì chắc chắn là các bạn sẽ phải làm một cái thao tác là pen rồi. Chứ chả còn cách nào cả. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ cắt vào đây. Chúng ta sẽ đi rất là nhanh cái này. Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, chúng ta kéo vào đây.
Rồi. Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl X để chúng ta sẽ đưa sang bản thiết kế của chúng ta, chọn vào Ctrl V và Ctrl T này. Thì các bạn nhớ cho tôi là ở trong cái giá trị của chúng ta nó sẽ có rất nhiều những cái kiểu để chúng ta có thể lựa chọn. Ví dụ cái miếng này của chúng ta nó có thể đè lên đây nha. Thậm chí là V rồi các bạn sẽ đẩy vào đây cho tôi một tí để sau đó cái miếng tranh của chúng ta nó có thể chọn vào đây. Chúng ta sẽ kéo sang đây Ctrl T và chúng ta chuột phải chọn vào đây. Rồi sau khi đã đặt xong cái này thì chúng ta chọn vào số 20%, 30%, 50% tùy theo tính chất của các bạn. Và nhớ là biểu tượng nếu mà đặt như này thì cũng phải có những ánh sáng đập vào như thế nào đó, chúng ta sẽ chọn vào. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl O giúp tôi, hoặc là các bạn sẽ đưa cái phần Chinsu ra. Chúng ta sẽ có một cái logo Chinsu và chúng ta đưa vào. Đấy, lúc này thì các bạn sẽ dùng cái công cụ phím mo cho tôi và cắt bỏ nó ra thôi. Ví dụ trong trường hợp này thì chúng ta sẽ quét qua, giữ shift là sẽ tròn rồi kéo ra, giữ cách thì để có thể cầm nha. Nhìn chưa? Đó nha. Shift thì là tròn, cách là dịch chuyển vùng chọn. Còn chuột của chúng ta kéo to nhỏ, không được buông tay. Buông tay là có nghĩa đồng ý rồi đấy. Ok. Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau là chúng ta sẽ dùng lên và chúng ta sẽ chọn vào Ctrl X. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào đây thì chúng ta có một cái biểu tượng của cái Chinsu, rồi chúng ta ấn vào Ctrl T để chúng ta thu nhỏ vào. Đó, các bạn nhìn này chưa? Ở trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào vị trí là có thể là đặt ra ở phía giữa hoặc là gì đó tùy các bạn. Hoặc là các bạn có thể đặt thẳng và trực tiếp ở giữa như thế này hoặc như này. Đấy, tùy theo tính chất để chúng ta có thể quảng cáo cho sản phẩm của chúng ta. Đấy, được chưa? Chúng ta có thể thu nhỏ lại. Rồi, sau khi đã làm xong được cái phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phần text. Cái text này thì nó sẽ có rất nhiều kiểu để cho các bạn lựa chọn. Là text này thì chúng ta sẽ tích vào phần T. Đấy, rất nhiều người đã làm theo kiểu như này rồi, nhưng mà tất nhiên là làm cái này thì chúng ta sẽ phải mất thời gian để chúng ta làm. Rồi, ok, chúng ta chọn vào đây. Cái này thì các bạn nhớ là chọn cho tôi một cái phông chữ là UTM và chúng ta kéo xuống để chúng ta sẽ chọn vào, và phông này nó sẽ khá tròn, nó mềm, tròn và mềm để nó tạo ra cái tính chất của cái thiết kế của chúng ta nó có thể là như thế này. Ok, chúng ta chọn vào UTM. Tôi sổ xuống, tôi chọn một cái hình. Đây, ví dụ tôi chọn một cái phông chữ này. Đấy, cái phông chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là cái T của chúng ta thì phải chọn một cái màu. Ví dụ như nếu mà chúng ta chọn một cái màu đỏ cờ như này thì các bạn sẽ thấy nó rất là bắt sáng. Đấy nhá, có nhiều người có thể đặt các vị trí, nhưng mà tất nhiên cái đoạn này các bạn sẽ phải tính chính phủ đó. Ví dụ cái này choáng dưới tất cả, chọn lên trên một lớp. Ở cái này thì tôi sẽ phải Ctrl T và tôi sẽ thu nhỏ lại. Nếu không cần thiết thì chúng ta có thể bỏ qua để chúng ta sẽ lấy sự đơn giản. Cái hành này thì tranh này tôi có thể cho nó bỏ đi, đặt cái logo vào đây. Được chưa? Rồi, sau khi đã có được cái chữ rồi thì các bạn nhìn này, cái chữ của tôi thì nó sẽ có cái này. Các bạn có thể chọn cái phương thức là Ctrl T và bẻ cong nó đây. Bẻ cong thì nó có lệnh Wrap cho các bạn thì bạn sẽ chọn vào đây. Thì nó có biểu tượng này, các bạn kéo lên cho tôi nhé. Để nó phù hợp với cái tính chất của chúng ta đang là dùng cái này. Nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong cái vị trí này là ví dụ như mì cái gì đấy thì mình chọn vào chữ này, chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta có một cái chữ nó bao quanh cái phiên bản của thiết kế của chúng ta là như thế này. Và chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là làm cho nó nổi lên thì người ta rất là dễ, là một là các bạn chọn chữ trắng hoặc là sáng lên một tí T cho tôi, và cái chữ này thì các bạn có thể chọn nó sáng hơn, trắng này, nhìn chưa? Đó, các bạn thấy nhá, rất là nổi khi mà chúng ta chọn như này. Nhưng mà có nhiều người bảo thích chọn một cái chữ như thế này thì làm một cái nào? Chúng ta chuột phải chọn là blending option nhá. Làm khối này, blending option này, chúng ta chọn vào Bevel and Emboss này. Lúc này chúng ta có một cái reset the fold. Reset the fold. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào the fold để chúng ta trở về định dạng bình thường ban đầu. Và cái này thì nó có một cái thuộc tính của khối này thì bạn chọn đây là khối bình thường. Thì cái khối này nó sẽ bình thường như này, nó sẽ tròn chỉ cho các bạn.
Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó khá là giống với cái tính chất mà chúng ta đang làm, được không ạ? Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi, cái phần này thì các bạn sẽ chọn là drop shadow cho tôi là bóng ở dưới. Và chúng ta sẽ có một cái thuộc tính là bóng màu đậm. Và cái bóng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là độ xa gần, nó chính là cái này. Độ đậm của bóng là multi chính là cái này. Đấy, để nó đẩy được cái logo của cái chữ của các bạn lên và bạn có thể chọn vào thuộc tính đây nhé. BVN bot chính là giá trị của cái khối. Khối của chúng ta nó có xa gần của cái khối. Style chính là độ cao của cái khối. Và tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy drop shadow chính là bóng của cái khối. Tích thẳng vào nhé thì nó mới có được này. Thì lúc này chúng ta multi chính là độ đậm của cái bóng. Đây là xô lệch của cái bóng. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong rồi cái này thì mình nhấn ok thôi. Lúc này thì mình mới được quyền là chơi một cái trò như sau là cái bóng này đối tượng của chúng ta có thể cho xuống dưới. Cái này thì của chúng ta nó sẽ cho lên trên như thế này chẳng hạn. Đây, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng cho lên trên tất cả. Cái này của các bạn thì các bạn có thể đẩy vào đây để cho thể là sao cho vào cái chữ này trong dưới. Đấy. Tùy theo tính chất của các bạn. Và lúc này thì cái T của chúng ta tiếp theo một cái nữa thì T của chúng ta nhỏ. T lại thứ hai thì các bạn sẽ chọn vào T thứ hai, nó sẽ nằm ở giữa cái vùng này cho các bạn. Đấy. Bạn có thể chọn một cái tiêu chí là T của chúng ta thì sẽ chọn một cái màu. Đấy, các bạn có thể chọn một cái màu gì đó tùy các bạn và sau đó thì bạn có thể đặt vào vị trí như thế này. Đây là những cái tiêu chí để chúng ta có thể rèn luyện những cái poster theo kiểu thiên về đồ ăn, bay bổng thì có thể dùng cái kiểu như thế này được nha. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Ok, để muốn làm cái này thì cái việc đầu tiên hôm nay tôi giới thiệu lại cho các bạn là khi ứng dụng vào trong cái đồ ăn thì người ta có mấy cái lệnh như sau rất là quan trọng, đó là cái đối tượng của chúng ta nó có như sau, đó là cái mặt nước. Các bạn nhìn cái mặt nước chưa? Alo. Lại áp dụng cái ảnh mà mặt nước vào thì nó sẽ giống như mặt nước của chúng ta nha. Hiểu cái đấy chưa? Phần thứ hai nữa là các bạn sẽ tạo ra chiều sâu cho thiết kế thì cái này các bạn sẽ phải ngồi tính kỹ lại là cái hình của chúng ta bay lên ở vị trí nào là to nhỏ vừa để chúng ta cho vào. Cái trái ớt chúng ta bay như thế nào, rồi lá cây như nào, quả chanh bay như nào, rồi miếng hành bay như nào thì các bạn cũng phải tính. Tiếp theo ở đây thì nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn, đó là cái phần blending option nha. Cái phần blending option này của các bạn là cái chữ to thì bạn chuột phải chọn vào biểu tượng cho tôi là blending option này thì nó sẽ làm khối cho đối tượng nhá. Đấy, bạn nhìn chưa? Chọn làm khối đối tượng. Rồi, thì cái phần này thì các bạn sẽ lưu ý cho tôi, và cả cái phần trên nữa thì tôi đã dạy cho các bạn về phần chỉnh màu, và về nhà là các bạn phải xem kỹ phần này nhá. Alo. Trong cái phần này nó khó mà cái chỗ là khi mình làm thì mình sẽ cân nhắc về mặt chính phủ. Tại vì thêm nhiều hình mà chúng ta không làm chủ được sắc độ thì ngay tức nó sẽ chính phủ nó sẽ bị loạn xì lên ngay. Các bạn hiểu cái phần này của tôi chứ nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Nên cái phần này chúng ta sẽ dành thời gian rất là nhiều để cho nó chỉnh chiếc các thứ, xong rồi tạo xa gần cho nó cho tôi nhá. Ok. Và hôm nay là chúng ta sẽ làm một cái phiên bản sơ bộ, một cái lên một cái market tạm thời, một cái phiên bản là làm về phở bò của Chinsu này như thế này. Đó, sau đó thì các bạn sau khi mà có thời gian nữa thì chúng ta sẽ chỉnh lại nha. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Ok. Mọi người có ai có câu hỏi gì nữa không? Alo. Dạ không. Nếu không còn câu hỏi nào nữa thì mình sẽ render, mình sẽ gửi lại cho bài cho các bạn bài này nhá. Alo. Ok thầy.